하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để bắt đầu nhé. 사랑과 은혜가 풍성하신 우리 아버지 하나님, 진심으로 감사를 드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. 이 세상에서 소망 없이 목적 없이 살아가던 저희를 불쌍히 여겨 주셔서 그 크신 사랑으로 구원해 주심에 너무나 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con cảm tạ Chúa rất nhiều bởi vì chúng con vốn dĩ là những người sống ở trên thế gian này, chẳng có niềm hy vọng cũng chẳng có mục đích gì. Thế nhưng mà Ngài đã kêu gọi chúng con và đã cứu rỗi chúng con bằng tình yêu thương to lớn và ân điển to lớn của Ngài. 은혜 위에 은혜로서 구원받은 이후에 하나님을 더욱 알게 해주시고 또 하나님의 사랑을 더욱 알게 해주셔서 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì sau khi nhận được sự cứu rỗi, Ngài ban thêm cho chúng con ân điển càng thêm ân điển để chúng con có thể hiểu rõ hơn về Đức Chúa Trời và cũng thể hiểu rõ hơn về tình yêu thương của Đức Chúa Trời. 마지막 때의 징조들을 저희가 뉴스로 접하고 있습니다. Chúa ơi, hiện tại chúng con đang tiếp cận và thấy được những cái dấu hiệu của thời kỳ cuối cùng thông qua thời sự. 징조들을 보면서 저희 마음이 더욱 주님의 오실 날을 바라보고 또 준비할 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để khi chúng con nhìn thấy những cái dấu hiệu của thời kỳ cuối cùng này thì chúng con có thể nắm chặt lấy tấm lòng của mình hướng đến ngày mà Chúa sẽ đến lại. 주께서 자비를 베풀어 주셔서 지진과 산불로 피해를 입은 분들 더 이상 추가적인 피해가 없도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài hãy ban lòng nhân từ thương xót của Chúa để sẽ không có thêm một ai chịu cái sự thiệt hại sau chấn động, dư chấn của trận động đất cũng như là sau cái khi mà cháy rừng xảy ra. 이 어려움들을 통해서 영혼들이 구원받을 수 있도록 도와주시옵고 우리 믿음의 형제자매님들 마음이 요동하지 않고 더욱 주님을 신뢰할 수 있는 믿음도 허락하여 주시옵소서. Xin Chúa Ngài giúp đỡ để thông qua những cái thiên tai này thì những người chưa nhận được sự cứu rỗi, linh hồn của họ có thể tìm kiếm Chúa và nhận được sự cứu rỗi. Còn các anh chị em đã nhận được sự cứu rỗi của chúng con thì trong hoàn cảnh khó khăn này sẽ không có lung lay tấm lòng mà luôn giữ vững được tấm lòng của mình và giữ vững đức tin. 저희 모두가 주님께 귀히 쓰임 받아 결실하는 신앙이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để chúng con đều có thể trở thành những người mà trong lúc đang làm công việc của Chúa được Chúa sử dụng thì sẽ được chào đón Chúa. 혹 저희가 주님만을 사랑하는데 방해되는 것들이 있다면 담대하게 또 단호하게 끊을 수 있는 힘도 허락하여 주시옵소서. Chúa ơi, và nếu như ở trong đời sống của chúng con có những cái điều gì đang cản trở tấm lòng yêu mến Chúa của chúng con thì nguyện xin Chúa hãy ban cho chúng con có được cái sự quyết tâm để chúng con có thể đoạn tuyệt và cắt đứt hoàn toàn với những cái thứ cản trở đó. 이곳 베트남 땅에 충성된 추수할 일꾼들을 더욱 많이 세워주시고 또 보내주셔서 하나님의 복음이 더욱 널리 전파될 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài hãy xây dựng thêm người làm công của Chúa cũng như là gửi đến người làm công trung tín của Ngài đến nơi đây hơn nữa để chúng con có thể đi truyền ra tin lành của Chúa rộng rãi hơn nữa và cứu rỗi được thêm nhiều linh hồn hơn nữa. 오늘 이 시간 함께 하시는 주 성령님께서 저희 마음 가운데 두루 역사해 주시길 간구드립니다. Chúng con cầu nguyện khao khát xin Đức Thánh Linh là đấng làm việc ở trong chúng con và thì giờ ngày hôm nay cũng hãy ở cùng với chúng con. 말씀을 통해서 교훈해 주시고 또 책망해 주셔서 저희가 하나님의 사람답게 성장할 수 있도록 그래서 하나님을 행하기에 부족함이 없도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài thông qua lời của Chúa để mà giáo huấn cũng như là sửa trị chúng con để cho chúng con có thể trở thành một người làm công việc của Chúa không có điều gì thiếu sót. 영혼들을 위해 간구하는 그 간절한 원한 맺힌 기도에 주께서 친히 응답하여 주시길 간구드립니다. Chúng con khao khát cầu nguyện xin Chúa Ngài đích thân ứng đáp cho lời cầu nguyện khao khát của chúng con hướng đến những linh hồn, cứu rỗi những linh hồn. 저를 언제나 사랑하시는 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Đức Chúa Giêsu là đấng luôn yêu thương chúng con và là đấng đáng để chúng con dâng lời cảm tạ. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 네, 구약 성경 찾겠습니다. 에스더서 3장입니다. Chúng ta mở sách Kinh Thánh Cựu Ước và sách Ê-sê-tê. Ê-sê-tê đoạn 3. 에스라, 느헤미야, 에스더입니다. Ê-sê-ra, Nê-hê-mi và Ê-sê-tê đấy. 에스더서 3장 15절입니다. Sách Ê-sê-tê đoạn 3 câu 15 ạ. 구약 성경 753페이지 정도 됩니다.
Trang 550 ở sách Cựu Ước ạ. 제가 읽겠습니다. Thầy sẽ đọc cho ạ. 역졸이 왕의 명을 받들어 급히 나가매 그 조서가 도성 수산에도 반포되니 왕은 하만과 함께 앉아 마시되 수산성은 어지럽더라. Các lính trạm vâng lệnh vua vội vã ra đi. Chiếu chỉ này cũng được ban ra tại kinh đô Su-sơ nữa. Sau đó vua và Haman ngồi lại uống rượu trong khi cả thành Su-sơ đều hoang mang lo lắng. 오늘은 에스더 3장, 4장을 중심으로 전도에 대해서 같이 교훈을 받아보도록 하겠습니다. Ngày hôm nay chúng ta sẽ lấy trọng tâm ở trong sách Ê-xê-tê đoạn 3 và đoạn 4 để rút ra cái bài học về việc truyền giảng ạ. 여기 15절 뒤에 수산성은 어지럽더라. Ở phía cuối câu 15 này thì có nói rằng cả thành Su-sơ đều hoang mang lo lắng ạ. 수산성은 이 에스더서의 배경이 되는 이 페르시아의 수도입니다. Su-sơ chính là kinh đô, là thủ đô của đế quốc Ba Tư, là bối cảnh của thời đại này ạ. 어지럽더라라는 이 뜻은요, 수상궁에 살고 있던 사람들이 크게 요동하고 당황했다라는 뜻입니다. Hoang mang lo lắng ở đây có nghĩa là tất cả những người ở trong thành Su-sơ thì đều đang là rất là hoảng loạn ạ và bối rối ạ. 무슨 일이 있었길래 수산성이 어지러웠을까요? Rốt cuộc là có chuyện gì mà cả thành Su-sơ đều hoang mang lo lắng như vậy ạ? 13절입니다. Trong câu 13. 이게 그 조서를 역졸에게 붙여 왕의 각 도에 보내니 12월 곧 아달월 13일 하루 동안에 모든 유다인을 노소나 어린아이나 부녀를 물어나고 죽이고 도륙하고 진멸하고 그 재산을 탈취하라 하였고. Văn thư được các lính trạm gửi đến các tỉnh của vua, ra lệnh phải thủ tiêu, giết chết và tận diệt tất cả dân Do Thái bất kể già, trẻ, phụ nữ, trẻ em trong một ngày, tức ngày 13 tháng 12 là tháng Ada và tước đoạt tài sản của chúng. 페르시아에 살고 있는 유대인들이 진멸되는 날이 정해졌습니다. Cái ngày mà sẽ tận diệt hoàn toàn những người Do Thái sống ở Ba Tư đã được định đoạt rồi ạ. 유대인의 대적, 이 하만이라는 사람의 계획 때문에요, 유대인들이 죽게 되는 날이 정해진 거예요. Bởi cái kế hoạch của Haman là kẻ địch của người dân Do Thái, mà cái ngày dân Do Thái sẽ bị tận diệt đã được định ra. 12월 13일이 되면 페르시아 땅에 살고 있는 유대인들은 다 죽는 겁니다. Tức là đến ngày 13 tháng 12 thì tất cả những người Do Thái sống ở Ba Tư đều sẽ bị tiêu diệt ạ. 그 법이 지금 페르시아 각 도에 이제 전해지는 거예요. Và bây giờ cái sắc lệnh đó thì đã được truyền đến từng các tỉnh của Ba Tư rồi ạ. 이러니 유대인들이 어찌 요동하지 않을 수 있겠습니까? Và bởi cái sự việc như thế này thì làm sao mà những người Do Thái họ không thể nào không hoang mang được, đúng không ạ? 한 사람이 죽는다고 해도 정말 큰일이지 않습니까? Việc mà một người chết thôi cũng chẳng phải là một việc lớn hay sao ạ? 그런데 한 민족이 전멸을 당하게 생겼으니 어찌 요동하지 않을 수 있겠어요? Mà ở đây lại còn nguyên cả một dân tộc bị tận diệt như thế vậy thì làm sao mà không hoang mang lo lắng được ạ? 자, 그런데요, Tuy nhiên ạ, 이 12월 13일이 우리 모두에게 있습니다. nhưng mà tất cả chúng ta đều có cái ngày 13 tháng 12 này ạ. 바로 우리가 죽는 날입니다. Tức là đó chính là ngày chết của chúng ta. 우리는 언젠가 죽습니다. Đến một thời điểm nào đó chúng ta cũng sẽ chết ạ. 정확한 날짜는 모르지만요, Mặc dù chúng ta không biết rõ được cái ngày chính xác là ngày chết là ngày nào, 우리 모두는 죽습니다. nhưng mà tất cả chúng ta ai cũng sẽ chết ạ. 내 가족들도 죽습니다. Gia đình của mình cũng chết, 내 친척들도 지인들도 다 죽습니다. bà con người thân của mình cũng chết ạ. 그리고 또 이 12월 13일은 이 세상에 없어지는 날이라고도 우리가 교훈을 받아볼 수 Và chúng ta 있습니다. cũng có thể rút ra bài học là cái ngày 13 tháng 12 này như là ngày tận thế của thế gian này ạ. 이 세상은요, 시작이 있었고 그리고 끝이 있습니다. Thế gian này có sự bắt đầu và có sự kết thúc ạ. 그리스도인들에게는 죽는 날이 기쁜 날입니다. Đối với cơ đốc nhân thì ngày chết chính là ngày vui ạ. 모든 소망이 이루어지는 날이거든요. Là cái ngày mà mọi niềm hy vọng của mình được hoàn tất ạ. 천국에서의 삶이 시작이 됩니다. Và sẽ bắt đầu sống cuộc sống ở trên thiên đàng ạ. 영원한 기쁨과 행복의 세계에서 삶이 시작이 됩니다. Và cái cuộc sống có cái niềm hạnh phúc và niềm vui đời đời sẽ được bắt đầu ạ. 그런데 구원받지 못한 사람에게는요, Nhưng mà đối với người mà chưa nhận được sự cứu rỗi thì sao ạ? 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요, 그 후에는 심판이 있으리니. Theo như đã định cho loài người phải chết một lần rồi chịu sự phán xét ạ. 우리 형제자매님들 정말 이 말씀을 믿고 계십니까? Các anh chị em của chúng ta có thực sự tin vào câu kinh thánh này hay không ạ? 한 번 죽는 것은 사람에게 정해졌습니다.
Việc mà con người phải chết một lần đã được định đoạt rồi ạ. 그 이후에는 죄에 대한 심판이 있습니다. Và sau đó thì sẽ có sự phán xét về tội lỗi ạ. 그리고 이 세상도요. Rồi ở thế gian này cũng thế ạ. 마지막이 있는데 Có cái sự kết thúc ạ. 우리 세대 정말 마지막 때라는 게 실감이 됩니다. Và vào thời đại của chúng ta thì chúng ta cảm nhận thực được là bây giờ chính là cái thời kỳ tận thế ạ. 뉴스를 많이 보고 들으실 텐데요. Và chắc là chúng ta cũng đọc báo rồi xem thời sự ạ. 그 뉴스 내용 안에 마지막 때의 징조들이 많이 나오고 있습니다. Và trong những cái nội dung của bản tin thời sự đó thì có xuất hiện nhiều những cái dấu hiệu của thời kỳ tận thế ạ. 예수님께서 마지막 때에 대한 징조, 지구 멸망에 대한 징조로 처처에 큰 지진이 있을 거라고 말씀해 주셨습니다. Đức Chúa Giêsu có nói ở trong những cái dấu hiệu của ngày của thời kỳ cuối cùng là gì ạ? Đó là sẽ có động đất lớn xảy ra ở nhiều nơi ạ. 정말 실감나는 말씀이에요. Thực sự đây là một cái câu Kinh Thánh mà chúng ta có thể cảm nhận thực được bây giờ ạ. 엊그제 미얀마에서 큰 지진이 있었습니다. Ngày kia hôm kia thì ở Myanmar đã xảy ra động đất lớn đúng không ạ? 특별히 그 지진이 났던 만들레이라고 하는 곳에 우리 교회 선교사님이 계시는데요. Đặc biệt là ở cái thành phố Mandalay của Myanmar thì có hội thánh và có nhà truyền giáo của chúng ta. 이 선교사님이 신방을 갔다 돌아오는 길에 갑자기 한 10초 동안 땅이 심하게 흔들렸대요. Và nhà truyền giáo này có chia sẻ là trong lúc mà đi thăm nhà các anh chị em và trên đường trở về thì đột nhiên là đất đã rung động nghiêm trọng trong 10 giây. 할 수 없을 정도로요. Không thể nào mà chạy xe được nữa. 그리고 그 10초 동안에 건물이 수십 채가 무너지는 것을 직접 봤다고 합니다. Và trong vòng 10 giây đó thì trực tiếp chứng kiến được cái cảnh tượng là hàng chục tòa nhà bị sụp xuống ạ. 우리가 뉴스로 봐도 놀라운데 실제로 봤으면 얼마나 놀라울까요? Chúng ta xem thời sự chúng ta còn cảm thấy hoảng hốt như vậy, huống chi là trên trực tiếp chứng kiến như thế thì sẽ cảm thấy đáng sợ biết bao ạ. 우리 형제자매들의 집들이 많이 무너졌고요. Nhà của các anh chị em ở bên Myanmar thì đã bị sụp đổ nhiều ạ. 그나마 감사한 것은 교회당은 무너지지 않고 벽에 금이 가는 정도로 마무리됐다고 합니다. Nhưng mà điều đáng cảm tạ đó là cái nhà của hội thánh thì không có bị sụp mà chỉ có bị nứt tường ra một chút thôi ạ. 그리고 그 지진의 영향으로 태국에 있는 30층 빌딩은 무너졌고요. Rồi bởi cái chấn động đó mà bên Thái Lan cái tòa nhà 30 tầng đã bị sụp xuống ạ. 어떤 건물은 크게 흔들려서 옥상에 있는 수영장 물이 흘러 넘치는 것도 저는 보았습니다. Rồi thầy cũng đã thấy cái video mà có một cái tòa nhà cao ốc nào đó thì cái hồ bơi ở bên trên tầng thượng nó do cái rung lắc mạnh thế nên là nước ở trên hồ bơi chảy hết xuống dưới ạ. 뿐만 아니라 그 지진의 여파로 호치민, 하노이에도 땅이 조금 흔들려서 호치민 같은 경우 사무실에서 일하고 있던 분들이 밖으로 뛰쳐나오는 일도 있었답니다. Và nghe nói rằng không những thế, cái trận động đất này nó còn cái dư chấn mà gây ảnh hưởng đến cả ở Hồ Chí Minh nữa. Và những người mà làm việc ở trong những cái tòa nhà cao ở Hồ Chí Minh thì lúc đó khi mà chấn động xảy ra thì họ đã chạy hết xuống dưới sảnh ạ. 처처에 큰 지진이 있겠고 Sẽ có những trận động đất lớn xảy ra ở nhiều nơi ạ. 예수님께서 말씀해 주신 그대로입니다. Đã xảy ra theo đúng như lời mà Đức Chúa Giêsu đã nói ạ. 그리고 이 마지막 때의 지구가 멸망할 때도 큰 지진이 있습니다. Và vào cái thời kỳ tận thế lúc mà cái trái đất này bị tiêu diệt, hủy diệt thì sẽ có cái trận động đất lớn ạ. 여기 접어두시고요. Chúng ta kẹp này lại, kẹp sách này lại 요한계시록 6장입니다. và mở sách Khải Huyền ạ. 요한계시록 6장 Sách Khải Huyền đoạn 6 ạ. Đoạn 6 câu 12 ạ. 제가 필요한 부분만 읽겠습니다. Thầy sẽ chỉ đọc cái phần cần thiết thôi ạ. 내가 보니 여섯째 인을 떼실 때에 큰 지진이 나며 Khi chiên con mở ấn thứ 6 tôi thấy một cơn động đất lớn. 14절에 Câu 14 ạ. 하늘은 종이 축에 말리는 것 같이 떠나가고 각 산과 섬이 제자리에서 옮기우매 Bầu trời biến mất như quyển sách cuốn lại, tất cả các núi, các đảo đều bị rời khỏi chỗ mình. 이 세상 끝에 일어날 심판의 모습입니다. Đây chính là cái hình ảnh phán xét trái đất này vào ngày cuối cùng ạ. 큰 지진이 나서요. 섬과 산이 그 자리에서 움직일 정도
그 정도의 큰 지진이 있습니다. Sẽ có một cái trận động đất lớn đến mức khiến cho các núi và các đảo đều bị rời khỏi chỗ của mình ạ. 우리가 지금 그 예고편을 보고 있습니다. Và hiện tại bây giờ chúng ta đang thấy trước được cái video giới thiệu ạ. 마지막 때라는 겁니다. Nên là đây chính là cái thời kỳ cuối cùng đấy ạ. 또 최근에 뉴스를 통해 아실 텐데요. 한국에서 산불이 아주 크게 났습니다. Rồi gần đây nữa, chắc là qua thời sự thì mọi người cũng biết được rằng ở bên Hàn Quốc gần đây đã xảy ra cháy rừng lớn ạ. 이번 산불 때문에 제가 어제 확인한 바로는 29분이 목숨을 잃었대요. Theo như thầy kiểm tra hôm qua thì đã có 29 người thiệt mạng vì vụ cháy rừng lần này. 한국에서 일하고 있는 어떤 베트남 근로자는 산불 때문에 전 재산을 다 잃었다고 합니다. Rồi nghe nói rằng có một người lao động người Việt làm việc ở bên Hàn Quốc thì bởi cái vụ cháy rừng này mà đã mất đi toàn bộ tài sản của mình ạ. 또 한 달 전에는 미국에서 정말 인류 역사상 최악의 산불이 있었습니다. Rồi khoảng một tháng trước thì ở bên Mỹ đã xảy ra một cái vụ cháy rừng lớn nhất trong lịch sử ạ. 뉴스를 찾아보니까요. 일본, 태국, 칠레 같은 곳에서도 지금 너무나 심각하게 산불이 나고 있다고 합니다. Và khi mà tìm trên báo rồi xem thời sự như thế vậy thì thầy thấy rằng là không ở Nhật Bản này, ở Thái Lan rồi ở Chile thì đều đang xảy ra những cái vụ cháy rừng lớn ạ. 베트남도 심상치 않습니다. Và Việt Nam thì cũng không có bình thường ạ. 설라, 박장에서 산불이 났고요. Cháy rừng xảy ra ở Sơn La, Bắc Giang này. 이 베트남 뉴스를 보니까 이 화재 위험 경보가 있거든요. Và khi mà thầy xem thời sự ở Việt Nam thì thầy cũng thấy là có cái giới hạn cảnh báo về cháy rừng ấy ạ. 5단계가 가장 위험한 거예요. Đến cái giới hạn cái mức thứ 5 thì đó là nặng nhất, nguy hiểm nhất ạ. 그런데 베트남 북부 지역 대부분이 4단계입니다. Thế nhưng mà bây giờ thì hầu hết những cái vùng khu vực phía Bắc của Việt Nam mình đều đang nằm ở trong cái giai đoạn thứ 4 rồi ạ. 산불이 잦아지고 있는 이유는 아시는 것처럼 지구 평균 온도가 올라가기 때문이에요. Giống như mọi người cũng biết thì cái nguyên nhân xảy ra cháy rừng đó là do cái hiện tượng nóng lên của trái đất ạ. 지구 평균 온도가 약 2도 정도 올라갔다고 합니다. Và nghe nói rằng cái nhiệt độ trung bình của trái đất thì đã tăng lên gần 2 độ rồi ạ. 사람도요 체온이 올라가면 몸이 아프잖아요. Khi mà con người bị sốt, 열이 나면 khi mà bị sốt thì cơ thể sẽ bị đau đúng không ạ? 그러면 사람은 물을 마시거나 얼음 찜질을 해주면 그래도 열이 내려갈 수 있습니다. Thế thì nếu cho con người uống nước hoặc chườm đá thì sẽ có thể hạ nhiệt ạ. 나무나 풀은요. Nhưng mà cây cối rồi cỏ kiếc thì sao ạ? 요즘 비가 오지 않습니다. Gần đây thì không có mưa ạ. 얼음 주머니라고 할 수 있는 지구의 빙하들은 녹고 있습니다. Nhưng băng đá của trái đất có thể được gọi là túi đá này lại đang tan ra. 그러니까 지구가 건조해지고 있으니까요. 쉽게 산불이 나고 한번 나면 크게 나는 거예요. Bởi vì trái đất này trở nên khô như vậy rồi nên là một khi đã xảy ra cháy rừng thì sẽ cháy rất to ạ. 더 심각한 것은요. Và điều nghiêm trọng hơn là gì ạ? 이 상황은 더 가속화될 거라는 겁니다. Điều quan trọng hơn đó là cái tình trạng như thế này thì nó ngày càng gia tăng ạ. 이 산불도요. 이 마지막 때 우리 지구가 심판받는 모습의 예고편이라고 할 수 있어요. Và có thể nói rằng cái việc hiện tượng cháy rừng này cũng là một cái phần giới thiệu mở đầu cho cái thời kỳ tận thế đấy ạ. 요한계시록 8장입니다. Chúng ta mở sách Khải Huyền đoạn 8 á. Đoạn 8 câu 7 ạ. 첫째 천사가 나팔을 부니 피 섞인 우박과 불이 나서 땅에 쏟아지매 땅의 3분의 1이 타서 사위고 수목의 3분의 1이 타서 사위고 각종 푸른 풀도 타서 사위더라. Thiên sứ thứ nhất thổi kèn thì có mưa đá và lửa trộn lẫn với máu đổ xuống đất. 1/3 đất bị thiêu cháy, 1/3 cây cối bị thiêu cháy và tất cả cỏ xanh đều bị thiêu cháy. 타서 사윈다는 말은요. 완전히 탄다는 말이에요. Bị thiêu cháy, tiếng Việt thì nói là bị thiêu cháy nhưng mà tiếng Hàn thì có là bị thiêu rụi ạ. 여러분 우리는 마지막 때 심판의 징조들을 보고 있습니다. Tức là chúng ta đang thấy được cái dấu hiệu của cái thời kỳ tận thế đấy ạ. 12월 13일 유대 내 멸절의 날이 정해졌습니다. Ngày 13 tháng 12 là ngày đã được định ra để tận diệt, tiêu diệt hoàn toàn người Do Thái ạ. 마찬가지로 세상 끝날이 정해져 있습니다. Cũng tương tự như thế vậy thì cái ngày tận diệt kết thúc thế giới này đã được định ra rồi ạ. 내가 사랑하는 내가 아는 사람들의 죽음의 날도
정해져 있습니다. 언젠가 죽을 거예요. Rồi cái ngày mà người thân rồi người quen biết của mình, gia đình của mình sẽ chết đó cũng đã được định ra rồi ạ. 여러분, 우리는 이걸 알고 있습니다. Chúng ta thì biết đến điều này ạ. 이런 징조들이 예수님 오시기 직전의 징조라는 걸 알고 있습니다. Và chúng ta cũng có thể biết được rằng những cái sự việc như thế này đó chính là những cái dấu hiệu ngay trước khi mà Đức Chúa Giêsu đến lại ạ. 너희가 이 모든 일을 보거든 인자가 가까이 곧 문 앞에 이른 줄 알라. Cũng vậy, khi các con thấy tất cả những cái việc này xảy ra thì biết rằng con người đã đến gần, đang ở ngay trước cửa ạ. 예, 우리는 이 모든 일, 예수님 오시기 직전의 징조를 보고 있습니다. Chúng ta đang được nhìn thấy những cái dấu hiệu về ngày tận thế ngay trước khi mà Đức Chúa Giêsu tái lâm lại ạ. 그러면요, Thế thì ạ, 정말 마지막 때를 살아가는 사람답게 살아야 되지 않겠습니까? thế thì chẳng phải chúng ta cần phải sống cho ra dáng là một người đang sống ở trong cái thời kỳ cuối cùng này hay sao ạ? 마지막 때의 징조를 보면서도 우리 그리스도인들이 남일처럼 지나치면 안 되는 겁니다. Khi mà thấy, chứng kiến được những cái dấu hiệu của thời kỳ cuối cùng đang xảy ra thì các cơ đốc nhân chúng ta không thể nào mà cứ cho xem cho qua giống như là chuyện của người khác được ạ. 마지막 징조를 보면서도 마음에 눌림도 놀람도 없다면 그건 안 되는 겁니다. Nếu như mà trong khi mình đang xem những cái dấu hiệu của thời kỳ cuối cùng xảy ra như vậy mà mình lại không thấy đè nén cái điều gì trong lòng, rồi tấm lòng của mình chẳng cảm thấy ngạc nhiên được đâu ạ. 다른 사람들은 몰라도 우리 그리스도인들은 알고 있잖아요. Dù người khác không biết đi chăng nữa nhưng mà các cơ đốc nhân của chúng ta biết còn gì ạ. 진짜 이제 이 세상이 끝난다는 걸 우리는 알고 있잖아요. Chẳng phải chúng ta biết được rằng thực sự thế gian này đang ở trong cái thời kỳ cuối cùng rồi ạ. 이럴 때 우리는 마음이 둔해지지 않도록 더 깨어 기도해야 합니다. Thế nên là trong cái thời kỳ như thế này, để cho tấm lòng của chúng ta không có trở nên chai lì thì chúng ta cần phải tỉnh thức và cầu nguyện hơn nữa ạ. 누가복음 21장입니다. Chúng ta mở sách Luca đoạn 21 ạ. (34절) Sách Luca đoạn 21 câu 34 ạ. 누가복음 21장 34절입니다. Sách Luca đoạn 21 câu 34. 너희는 스스로 조심하라. Vậy hãy thận trọng ạ. 그렇지 않으면 방탕함과 술 취함과 생활의 염려로 마음이 둔하여지고 뜻밖의 그날이 덫과 같이 너에게 말이라. E rằng vì sự ăn uống quá độ, say sưa và sự lo lắng đời này làm cho lòng các con mê mẩn chăng, và ngày ấy đến thình lình như bẫy sập trên các con. 이 날은 온 지구상에 거하는 모든 사람에게 이 말이라. Cũng như trên tất cả mọi người ở khắp mặt đất. 36절 같이 읽겠습니다. Câu 36 chúng ta cùng đọc nha. 이러므로 Vậy phải 너희는 luôn 장차 tỉnh thức và 올 cầu 이 nguyện 모든 để các 일을 con 능히 đủ sức 피하고 tránh khỏi 인자 mọi 앞에 điều sẽ xảy 서도록 ra và 항상 đứng trước mặt 기도하며 con 깨어 người. 있으라 하시니라. 예. 예수님께서는 우리 그리스도인들에게 조심하라고 하셨습니다. Đức Chúa Giêsu thì đã nói với các cơ đốc nhân chúng ta rằng hãy thận trọng ạ. 우리 마음이 둔해질까 봐 조심하라고 하셨습니다. Tức là chúng ta hãy thận trọng bởi vì lòng của chúng ta có thể trở nên mê mẩn ạ. 예수님이 곧 오신다라는 걸 안다면 우리는 그 예수님을 맞이할 준비를 해야 합니다. Nếu như chúng ta biết được rằng ngày Đức Chúa Giêsu đến lại đang rất gần như vậy thì chúng ta cần phải chuẩn bị để chào đón Chúa ạ. 근데 그날을 준비하지 못하면 마치 덫처럼 갑자기 놀랍게 임하는 거예요. Nhưng mà nếu như mà chúng ta lại không chuẩn bị để chào đón cái ngày đó thì chúng ta sẽ bị bất ngờ, giống như là thì cái ngày ấy sẽ đến thình lình như bẫy sập ạ. 우리가 방탕해지면 마음이 둔해집니다. Khi mà chúng ta say sưa, khi mà chúng ta 첫 번째, 방탕함과 khi mà chúng ta ăn uống quá độ á thì lòng của chúng ta sẽ trở nên mê mẩn ạ. 절제하며 살아야 된다는 거죠. Ăn uống quá độ như vậy có nghĩa là bị mất cái sự tiết chế, đúng không ạ? Tiết độ, 술 đúng không ạ? 취함, 세상 것에 취하게 되면 마음이 둔해집니다. Rồi say sưa, nếu như mà bị say sưa mê mẩn bởi những cái thứ của thế gian này thì tấm lòng cũng sẽ bị mê mẩn ạ. 생활의 염려, 내 삶의 염려로 가득 차 있으면 마음이 둔해집니다. Rồi sự lo lắng đời này, tức là nếu như mình cứ lo lắng cho cái cuộc sống của mình ạ thì lòng của mình cũng sẽ bị mê mẩn ạ. 예, 마음이 둔해지는 것을 피하는 방법은 바로 기도하며 깨어 있는 겁니다. Cách để cho chúng ta có thể tránh khỏi cái tấm lòng của mình trở nên mê mẩn là gì ạ? Đó là phải tỉnh thức và cầu nguyện ạ. 예, 예수님은 반드시 곧 오십니다. Đức Chúa Giêsu nhất định sẽ đến ngay ạ. 반드시 곧 오십니다. Đức Chúa Giêsu
nhất định sẽ đến mau chóng ạ. 그날이 얼마 남지 않았기 때문에 우리는 더욱 깨어서 기도하며 그 오실 예수님을 만날 준비를 해야 되는 겁니다. Bởi vì ngày đó không còn bao xa nữa, thế nên là chúng ta cần phải tỉnh táo, tỉnh thức, rồi tiết độ và cầu nguyện và chuẩn bị để chờ đợi ngày đó ạ. 이 에스더서에 나오는 왕처럼 그렇게 하면 안 되는 거예요. Chứ chúng ta không có được làm giống như cái vị vua xuất hiện ở trong sách Ê-sê-tê nhé. 에스더 3장 돌아가 Chúng 보겠습니다. ta mở lại sách Ê-sê-tê đoạn 3, 15절. đoạn 3 câu 15 ạ. 에스더 3장 15절. Sách Ê-sê-tê đoạn 3 câu 15 ạ. 역졸이 왕의 명을 받들어 급히 나가매 그 조서가 도성 수산에도 반포되니 왕은 하만과 함께 앉아 마시되 수산성은 어지럽더라. Các lính trạm vâng lệnh vua vội vã ra đi. Chiếu chỉ này cũng được ban ra tại kinh đô Su-sơ nữa. Sau đó vua và Haman ngồi lại uống rượu, trong khi cả thành Su-sơ đều hoang mang lo lắng. 여러분, 하만은요 유대인의 원수입니다. Thưa mọi người, Haman chỉ là kẻ thù của người Do Thái ạ. 유대인들이 멸망하기 원하는 사람입니다. Là người mong muốn người Do Thái bị tiêu diệt ạ. 자, 그런데 왕은요? Nhưng mà vua thì sao ạ? 하만은 마실 수 있습니다. 취할 수 있습니다. Haman thì có thể uống rượu và say sưa. 근데 왕은요? Nhưng mà vua thì sao ạ? 왕은 백성을 보호하고 지켜야 될 존재잖아요. Chẳng phải vua là chủ thể cần phải gìn giữ, bảo vệ cho người dân hay sao ạ? 하만이 이 왕에게 유대인들을 죽여야 된다고 건의했을 때 왕은 진지하게 생각을 해봤어야 했습니다. Lúc mà Haman đưa ra cái mà đề nghị là nhờ giết chết người Do Thái như thế vậy, thì vua cần phải suy nghĩ nghiêm túc về điều đó mới đúng. 한 사람을 죽인다 그래도 그 이유를 철저히 따져봐야 되잖아요. Chỉ cần cái việc mà đòi giết chết một người thôi thì cũng cần phải tìm hiểu triệt để chi tiết cái nguyên nhân, cái lý do vì sao lại muốn giết chết cái người đó, đúng không ạ? 그런데 민족을 죽여야 한다는 그 하만의 말에 생각 없이 이 왕은 동의했습니다. Nhưng mà vua lại không nghĩ ngợi gì hết mà đồng ý luôn với cái kế hoạch của Haman là giết chết nguyên cả một dân tộc ạ. 여기 3장 8절. Đoạn 3 câu 8 ở đây ạ. 하만이 아하수에로 왕에게 이르되 한 민족이 왕의 나라 각도 백성 중에 흩어져 거하는데 그 법률이 만민보다 달라서 왕의 법률을 지키지 아니하오니 용납하는 것이 왕에게 무익하니이다. Haman tâu với vua Assyria rằng có một dân tộc phân tán rải rác giữa các dân tộc trong các tỉnh của vương quốc bệ hạ. Luật pháp của chúng khác với luật pháp của các dân tộc khác và chúng cũng không tuân theo luật pháp của bệ hạ. Vì thế dung túng chúng thì không có lợi gì cho bệ hạ. 하만의 개인적인 감정 때문에 지금 유대인들을 왕에게 고발하고 있는 거예요. Tức là bởi cái cảm xúc cá nhân mà bây giờ thì Haman đang tâu và tố cáo về người dân Israel với vua Assyria. 9절 Câu 9 ạ. 앞부분입니다. 왕이 옳게 여기시거든 조서를 내려 저희를 진멸하소서. Nếu điều này vừa ý bệ hạ, xin bệ hạ ban chiếu chỉ tuyệt diệt chúng ạ. 한 민족을 진멸한다는 것은 너무나 큰 일이잖아요. Cái việc mà tiêu diệt nguyên cả một dân tộc là một việc rất lớn mà đúng không ạ? 왕에게는 마땅히 생각할 일입니다. Nhưng đối với vua thì ở lập trường của vua thì hiển nhiên là phải suy nghĩ về vấn đề này. 조사하고 철저히 따져봐야 했습니다. Tức là phải cân nhắc thật kỹ lưỡng rồi điều tra thật kỹ ạ. 자, 그런데 Tuy nhiên ạ, 11절에 trong câu 11 ạ. 이르되 그 은을 내게 주고 그 백성도 그러하오니 너는 소견에 좋을 대로 행하라 하더라. Vua nói với Haman, trẫm giao bạc ấy luôn cả dân tộc ấy cho Khanh, tùy ý Khanh muốn làm gì thì làm. 그리고 그 유대인을 죽이라는 법이 이제 전국에 전해지고 있을 그때에 왕은 하만과 함께 술 마시고 있는 거예요. Rồi trong cái thời điểm mà cái sắc lệnh là tiêu diệt hoàn toàn người Do Thái được truyền đi khắp các tỉnh của vương quốc thì vua và Haman thì lại đang ngồi uống rượu với nhau ạ. 여러분이 하만은 사단의 그림자입니다. Thưa mọi người, Haman là cái hình bóng của Satan ạ. 사단은요 모든 사람이 구원받지 않기를 원합니다. Satan thì muốn tất cả mọi người không ai nhận được sự cứu rỗi ạ. 그냥 모든 사람들이 진멸되길 원하는 겁니다. Và Satan thì mong muốn tất cả mọi người thì đều phải bị tận diệt ạ. 지금도 사단은 사람들의 마음을 미혹해서 복음의 광채가 들어가지 않도록 방해합니다. Ngay cả bây giờ thì Satan nó cũng đang mê hoặc làm mù loà tâm trí của con người để khiến cho cái ánh sáng của Tin lành không có được chiếu rọi trong họ ạ.
고린도서 4장 4절에요. 그 중에 이 세상 신이 믿지 아니하는 자들의 마음을 혼미케 ha여 그리스도의 영광의 복음의 광채가 비치지 못하게 함이니 그리스도는 하나님의 형상이니라. Ở trong sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 4 câu 4 đã có lời nói rằng thần của đời này làm mù lòa tâm trí của những người vô tín để họ không thấy ánh sáng tia lành vinh quang của Đấng Christ là hình ảnh của Đức Trời ạ. 자, 그리고 우리 그리스도인은 왕이라고 할 수 있습니다. Và có thể gọi những cơ đốc nhân chúng ta như là vua ạ. 왕의 한마디면 유대인들은 살 수 있는 거예요. Chỉ cần vua phán một lời thôi thì dân Do Thái có thể sống sót, đúng không ạ? 그렇죠? Đúng ạ. 우리도 그렇습니다. Chúng ta cũng như vậy ạ. 우리는요, 지옥에 가고 있는 사람들을 구할 수 있는 사람들이에요. Chúng ta là những người có thể cứu sống, cứu rỗi được những cái người đang đi xuống địa ngục ạ. 우리가 복음을 전하면, Nếu như chúng ta truyền giao tin lành, 그래서 그들이 구원을 받으면 그들도 천국에 갈 수 있습니다. rồi họ nhận được sự cứu rỗi thì họ cũng sẽ được đi vào thiên đàng ạ. 그런데 우리가요, Tuy nhiên nếu như chúng ta 마치 하만이 왕과 술을 마시고 있는 것처럼 nếu như chúng ta lại đang giống như vua và Haman đang uống rượu với nhau, 사단이 차려놓은 그 밥상에 취해서 신앙에 잠을 자고 있다면요, rồi đang ngủ ở trong cái đời sống đức tin, dự phần vào cái bàn tiệc của ma quỷ của Satan đã bày ra, 마치 여기 하만과 술을 마시고 있는 왕과 같습니다. thì chúng ta cũng không khác gì như là vua và Haman đang uống rượu say sưa như thế này ạ. 우리는 생명을 살릴 수 있는 사람들이잖아요. Chẳng phải chúng ta là những người có thể cứu sống được sinh mạng hay sao ạ? 왕이 한마디면 되는 것처럼. Giống như việc là vua chỉ cần phán một lời thôi ạ. 이 세상에요, 사단이 차려놓은 밥상이 있습니다. Ở trên thế gian này thì có cái bàn tiệc mà Satan đã bày ra, 올무가 있습니다. tức là có bẫy đấy ạ. 우리 그리스도의 마음을 뺏는 것들입니다. Đó là những cái mà nó cướp mất đi tấm lòng của cơ đốc nhân chúng ta. 우리는 분별해야 합니다. Thế nên chúng ta cần phải phân biệt rõ ạ. 잘못하면 하만과 마시고 있는 왕처럼 될 수 있거든요. Bởi vì nếu như mà sơ suất thì chúng ta có thể uống rượu say sưa giống như vua với Haman đấy ạ. 영혼들이 죽고 지옥 가는 것을 알면서도 Trong khi là biết là các linh hồn đang đi xuống địa ngục và đang chết rồi đi xuống địa ngục như vậy. 사단이 주는 세상 것들에 취해서요, 그걸 모를 수도 있는 거예요. Nhưng mà bởi vì bị say sưa bởi những cái thứ của thế gian, cái bữa tiệc mà Satan đã bày ra, nên là không biết được điều đó ạ. 잠언 23장입니다. Chúng ta mở sách Châm ngôn đoạn 23. 잠언 23장 Sách Châm ngôn đoạn 23. 1절부터 3절입니다. Đoạn 23 từ câu 1 đến câu 3. (1절부터 3절) Sách Châm ngôn đoạn 23 từ câu 1 đến câu 3. 내가 관원과 함께 앉아 음식을 먹게 되거든 삼가 내 앞에 있는 자가 누구인지 생각하며 내가 만일 탐식자여든 내 목에 칼을 둘 것이니라. Khi con ngồi ăn với người có chức quyền, hãy để ý kỹ người ở trước mặt con. Nếu con vốn tham ăn, hãy để con dao nơi cổ họng con. 3절은 같이 Câu 읽겠습니다. 3 chúng ta cùng đọc ạ. 그 Chớ thèm món 진찬을 ăn 탐하지 ngon của 말라. người, 그것은 vì đó là thức ăn 간사하게 thịt gà. 베푼 식물이니라. 누가 음식을 차려줬을 때는 두 가지를 생각해 봐야 된다는 거예요. Tức là khi mà ai đã bày đồ ăn lên cho mình như thế vậy thì cần phải suy nghĩ đến hai điều ạ. 내게 음식을 베풀어 준 자가 누구인지, Là cái người mà bày sẵn đồ ăn đó ra cho mình là 그리고 ai? 그게 무슨 목적인지 생각을 해야 된다는 거예요. Và cái người đó bày ra như thế vậy là với mục đích gì? Chúng ta phải nghĩ đến hai điều đó ạ. 여러분, 우리는 세상에 살고 있습니다. Thưa mọi người, chúng ta đang sống ở trên thế gian này ạ. 사단이요, 우리 마음을 뺏기 위해서 여러 가지 맛있어 보이는 것들을 우리에게 제공하고 있습니다. Satan thì nó đang cung cấp miễn phí và bày ra trước mặt chúng ta những cái thứ trông ngon mắt ạ. 네. để làm gì ạ? 다시 말씀해 주세요. 우리 마음을 뺏기 위해서요. Để cướp mất đi tấm lòng của chúng ta. 육신의 정욕, Ham muốn xác thịt này, 안목의 정욕, rồi ham muốn của mắt ạ, 이생의 자랑. rồi sự kiêu ngạo về đời này ạ. 우리의 마음을 뺏기 위해서요. Để cướp đi tấm lòng của chúng ta, 우리가 죽어가는 영혼들에게 마음을 쓰지 못하도록요. để khiến cho chúng ta không thể nào mà quan tâm và dành tấm lòng của mình đến những cái linh hồn chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 우리는 생각해야 합니다. Chúng ta cần phải suy nghĩ ạ. 내가 접하고 있는 것들이 누가 베풀어주고 있는 것인지 어떤 목적인지 생각을 해야 되는 거예요. Chúng ta cần phải suy nghĩ xem những cái thứ mà mình đang tiếp cận đó là ai cung cấp cho mình và người đó
cung cấp cho mình những cái thứ đó với cái mục đích gì ạ? 그것은 간사하게 베푼 식물이니라. Vì đó là thức ăn phỉnh gạt ạ. 여러분 우리는요. 혹 신앙에 잠을 자고 있다면 이제는 일어나야 합니다. Cho mọi người, nếu như mình đang ngủ ở trong đời sống đức tin ạ, thì bây giờ mình phải thức dậy ạ. 주님 오실 때가 얼마 남지 않았거든요. Vì ngày cho đến lại không còn bao xa nữa ạ. 복음 전할 수 있는 시간이 얼마 남지 않았거든요. Và cái thời gian để chúng ta có thể chuyên gia tin lành không còn lại nhiều ạ. 이제는 일어나야 합니다. Bây giờ phải thức dậy rồi ạ. 더 이상 사단에게 속아서는 안 됩니다. Không được để mà bị lừa dối bởi ma quỷ nữa ạ. 에베소서 5장입니다. Chúng ta mở sách Ephesos đoạn 5 ạ. 14절 Ephesos đoạn 5 câu 14 ạ. 에베소서 5장 14절 Ephesos đoạn 5 câu 14 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 이러므로 Vì thế có lời 이러시기를 phán rằng, 잠자는 với 자여 người đang ngủ, 깨어서 hãy thức 죽은 dậy, 자들 hãy vùng dậy 가운데서 từ giữa 일어나라 những người chết, thì 그리스도께서 Đấng 내게 Christ sẽ chiếu sáng 비치시리라 người. 하였느니라. 잠자는 자여 Hỡi những người đang ngủ ạ, 신앙의 잠입니다. tức là đang ngủ ở trong đức tin đấy ạ. 죽은 자들 가운데서 일어나라. Hãy vùng dậy từ giữa những người chết ạ. 그리스도인인데 삶의 모습은 구원받지 않은 사람과 다를 게 없는 거예요. Mặc dù là cơ đốc nhân nhưng là cái đời sống, hình ảnh đời sống thì lại không khác gì những người chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 그게 자는 겁니다. Đấy là đang ngủ đấy ạ. 전도하려는 계획도 없고 Không có cái kế hoạch gì để truyền giảng, 전도하지도 않고 rồi cũng không truyền giảng, 하나님에 대한 마음도 없고요. rồi cũng không có cái tấm lòng hướng về Chúa. 혹시 그렇다면 난 잠자고 있는 겁니다. Nếu mà mình đang ở trạng thái như vậy thì mình đang ngủ đấy ạ. 주님 우리를 일깨워 주십니다. Chúa thì đánh thức chúng ta. 일어나라. Hãy thức dậy đi. 내가 내게 그리스도께서 내게 비치시리라. Thì Đấng Christ sẽ chiếu sáng ngươi ạ. 우리가 이 신앙의 잠에서 깨어야 주님의 빛을 다시 받을 수 있습니다. Tức là chúng ta cần phải thức dậy, vùng dậy khỏi cái việc đang ngủ ở trong đức tin này. Thì lúc đó ánh sáng của Đấng Christ mới chiếu lại trên chúng ta. 그리고 주님을 우리가 다른 사람들에게도 전할 수 있습니다. Và chúng ta cũng có thể truyền giao về Chúa cho người khác được ạ. 이제는 깰 때가 되었습니다. Bây giờ là cái thời điểm mà chúng ta cần phải thức dậy rồi ạ. 로마서 13장입니다. Sách Roma đoạn 13. 로마서 13장 Sách Roma đoạn 13. 11절 Sách Roma đoạn 13 câu 11 ạ. (11절) 같이 읽겠습니다. Câu 11 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau nhé. Hãy 또한 làm như 너희가 vậy, 이 vì anh em 시기를 biết mình 알거니와 đang sống trong 자다가 thời 깰 kỳ 때가 nào. 벌써 Là đến giờ anh em 되었으니 phải thức dậy, 이는 vì hiện 이제 nay sự 우리의 cứu rỗi đã 구원이 gần với 처음 chúng ta 믿을 hơn lúc 때보다 chúng ta mới tin. 가까웠음이니라. Đêm 예. đã 우리는 이 시기를 알고 있습니다. chúng ta thì biết cái thời kỳ này ạ. 마지막 때라는 거 알고 Chúng ta 있습니다. cũng biết rằng bây giờ là thời kỳ cuối cùng. 주님이 곧 오신다는 거 Và chúng ta 알고 있습니다. cũng biết được rằng Chúa sắp đến lại ạ. 그러면 우리는요, 이제 신앙의 잠에서 깨어나야 할 때예요. Vậy thì bây giờ là cái lúc mà chúng ta cần phải thức dậy ạ, thức tỉnh mình khỏi cái sự ngủ ở trong đức tin ạ. 여기 구원은요, 몸이 구원받는 것. 우리 몸이 예수님 오셨을 때 몸이 예수님의 몸처럼 완전히 바뀌는 거예요. Sự cứu rỗi ở đây là sự cứu rỗi thân thể ạ. Tức là lúc mà Chúa đến lại thì thân thể của chúng ta sẽ được biến đổi trở nên giống như thân thể của Chúa ạ. 우리의 구원이 가까워졌다라는 것은 예수님 오실 때가 정말 가까워졌다라는 겁니다. Sự cứu rỗi đã gần ở đây có nghĩa là ngày Đức Chúa Giêsu đến lại đang rất gần rồi ạ. 12절 Câu 12 ạ. 같이 읽습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 밤이 Đêm đã 깊고 khuya, 낮이 ngày gần 가까웠으니 đến. Vậy chúng ta 그러므로 hãy 우리가 bỏ những việc 어둠의 tối 일을 tăm 벗고 mà mặc lấy 빛의 áo 갑옷을 giáp sáng láng. 입자. 예, 밤이 깊고 Đêm đã khuya, 이 세상은 갈수록 죄가 많아지고 어두워지고 있어요. tức là cái thế gian này ngày càng trở nên đầy rẫy tội lỗi và càng trở nên tăm tối ạ. 더 혼란스러워지고 있습니다. Và càng trở nên rối loạn hơn ạ. 그리고 주님 오실 그 낮, 빛의 세계, 기쁨의 세계가 지금 다가오고 있습니다. Nhưng mà ngày gần đến, tức là ngày Chúa đến lại, ngày ánh sáng của Chúa đang đến rất gần ạ. 그러면 우리는 그리스도인이니까요. Vậy thì bởi vì chúng ta là cơ đốc nhân, 그리스도인을 만나기에 합당하게, 그 그리스도의 나라에 들어가기 합당하게 깨어 있어야 되는 거예요. thì chúng ta cần phải tỉnh thức để xứng đáng với người là một cơ đốc nhân của Đấng Christ và xứng đáng với một cơ đốc nhân được đi vào thiên đàng ạ. 그래서 어둠의 일,
어두운 것들, 주님 보실 때 합당하지 않은 것들은 벗어버리고요. Thế nên những cái gì mà tăm tối, những cái gì mà không xứng đáng trước mặt Chúa thì phải lột bỏ hết nó đi ạ. 빛의 갑옷, 정말 그리스도인다운 그런 빛을 사람들에게 비춰야 되는 겁니다. Rồi mặc lấy áo choàng ánh sáng của Đấng Christ, rồi chiếu sáng cho người khác ạ. 어쨌든 하만은 자기 나라 백성들 중에 일부인 유대인들이 진멸하게 됐는데 하만하고 술을 마시고 있는 거예요. Hoàng ấy. 네. Nói chung là vua thì một phần dân của mình là dân Do Thái đang bị tận diệt như thế vậy. Vậy mà vua vẫn đang ngồi uống rượu cùng với Haman ạ. 자, 그런데 또 안타까운 것은요. Nhưng mà một điều đáng tiếc nữa là gì ạ? 이 왕이 전에 암살을 당할 뻔했던 적이 있습니다. Vị vua này trước đó đã suýt bị ám sát ạ. 그때는요 아주 자세하게 알아보고 그 조사하고 그 일을 처리했습니다. Lúc đó thì vị vua này đã điều tra rất là chi tiết và tìm hiểu thật kỹ lưỡng để xử lý gọn ghẽ ạ. 에스더 2장 Sách Ê-xê-tê đoạn 2 ạ. 에스더 2장 Sách Ê-xê-tê đoạn 2 ạ. 21절부터 23절입니다. Từ câu 21 đến câu 23 ạ. 먼저 21절. Trước tiên là câu 21 trước ạ. 모르드게가 되골 문에 앉았을 때에 문 지킨 왕의 넷이 빅단과 데레스 두 사람이 아수레오 왕을 원한하여 모살하려 하거든. Trong thời gian ấy, Mạc-đô-chê đang ngồi nơi cổng hoàng cung. Có hai hoạn quan giữ cửa cho vua là Bích-than và Thê-rết vì tức giận A-sê-ru nên mưu toan ám hại nhà vua. 22절. Câu 22. 모르드게가 알고 왕후 에스더에게 구하니 에스더가 모르드게의 이름으로 왕에게 구한지라. Mạc-đô-chê biết được việc ấy nên ông báo cho hoàng hậu Ê-xê-tê biết và bà Ê-xê-tê nhân danh Mạc-đô-chê tâu lại với vua. 여기 모르드게는 에스더의 사촌 오빠입니다. Mạc-đô-chê ở đây là anh họ của Ê-xê-tê ạ. 그리고 에스더는 왕비예요. Rồi Ê-xê-tê lại là hoàng hậu ạ. 왕비니까 왕과 좀 더 수월하게 접촉할 수 있잖아요. Bởi vì là hoàng hậu nên có thể dễ dàng tiếp cận được với vua đúng không ạ? 모르드게에게 그 왕의 암살 계획을 듣고 왕에게 알려줬습니다. Khi mà Mạc-đô-chê biết được việc vua sắp bị ám sát ạ, thì Ê-xê-tê ạ. 에스더에게 알려줬어요. Thì Mạc-đô-chê đã nói cho Ê-xê-tê biết ạ. 23절 같이 읽습니다. Câu 23 và chúng ta cùng đọc nhé. 사실하여 실정을 얻었으므로 두 사람을 나무에 달고 그 일을 왕의 앞에서 궁중일기에 Việc 기록하니라. này được chép vào sử biên niên trước mặt vua. 사실하여 실정을 얻었으므로 Người ta điều tra sự vụ và thấy quả đúng như vậy ạ. 조사했습니다. Tức là đã điều tra. 그죠? Đúng ạ. 자기가 암살당할 뻔했던 일은요 아주 자세하게 조사하고 확인해 봤습니다. Cái việc mà bản thân suýt bị ám sát như thế vậy ạ, thì vua này đã điều tra thật kỹ lưỡng và giải quyết nó ạ. 그런데 유대인이 죽고 사는 문제는 너무 대충 생각했던 거예요. Nhưng mà cái việc mà dân Do Thái bị tiêu diệt như thế vậy thì vua lại suy nghĩ rất là đại khái qua loa. 우리도 그렇습니다. Chúng ta cũng có thể như thế ạ. 우리도 그럴 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể như vậy đấy ạ. 어떻게 쇼피에서 물건 살 때 대충 사십니까? 이것저것 따져보고 사십니까? Khi mà mình mua hàng ở trên Shopee thì mình sẽ xem thật kỹ lưỡng, xem chỗ này chỗ kia rồi mình mới cân nhắc rồi mình mới mua, hay là mình qua loa rồi mua ạ? 이것저것 따져봅니다. Chúng ta luôn cân nhắc cái này cái kia đúng không ạ? 고민합니다. Tức là suy nghĩ trước, suy nghĩ nhiều hơn. 물론 필요합니다. 그런 것들이 필요해요. Hiển nhiên thì cũng cần thiết những cái điều đó ạ. 근데 전도하는 일은 그것보다 훨씬 중요한 일이잖아요. Nhưng mà cái việc truyền giảng là cái việc quan trọng hơn rất nhiều những cái việc kia ạ. 개인적으로 내가 물건 사는 것은 그렇게 이것저것 따져보면서도 Kể cả khi mà mình mua cái đồ cho cá nhân của mình thôi là mình cũng cân nhắc hết cái thứ này đến cái thứ khác. 전도에 무관심하면 안 되는 거잖아요. Mà mình lại coi thường, không quan tâm đến cái việc truyền giảng thì không được ạ. 더 기도하고, 더 생각하고, 더 계획하고 전도하는 것이 마땅하지 않겠습니까? Chẳng phải là chúng ta cần phải suy nghĩ nhiều hơn, cầu nguyện, 기도하고, 생각하고, 계획하고. suy nghĩ rồi lên kế hoạch và cầu nguyện hay sao ạ? 그게 마땅한 겁니다. Đấy mới là điều phải lẽ ạ. 왜냐하면 전도는 사람 생명이 달린 일이거든요. Tại vì cái việc truyền giảng là cái có thể
cứu sống được sinh mạng con người đấy ạ. 훨씬 더 중요한 일입니다. Là cái việc còn quan trọng hơn rất nhiều ạ. 훨씬 더 중대한 일입니다. Và là một cái việc trọng đại hơn rất nhiều ạ. 그러면 마땅히 더 생각하고 계획해야 되는 거예요. Thế thì mình cần phải suy nghĩ nhiều hơn nữa và lên kế hoạch ạ. 근데 여기 있는 왕은 그러지 못했습니다. Nhưng mà vua ở đây thì đã không thể làm được như vậy ạ. 우리에게 교훈을 주시는 거예요. Và thông qua điều này thì Chúa muốn cho chúng ta rút ra bài học ạ. 자, 이제 유대인의 진멸하는 날이 정해졌습니다. 이 일 때문에 너무나 슬퍼하는 사람이 있었어요. Và cái ngày tận diệt này đã được định ra rồi. Và bởi cái việc này mà có một người cảm thấy rất đau buồn ạ. 바로 모르드게입니다. Đó chính là Mặc-đô-chê ạ. 에스더 4장 Sách Ê-xê-tê đoạn 4 ạ. 1절 Câu 1 ạ. 같이 읽겠습니다. Sách Ê-xê-tê đoạn 4 câu 1 ạ. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 모르드게가 이 모든 일을 알고 그 옷을 찢고 붉은 배를 입으며 죄를 무릅쓰고 성중에 나아가서 대성 통곡하며 lớn tiếng kêu khóc một cách đắng cay. 이 모르드게는요 하나님을 제대로 섬기는 사람이었어요. Mặc-đô-chê là một người thờ phượng Đức Chúa Trời một cách chân chính ạ. 이제 유대인들이 12월 13일에 진멸된다라는 그 소식을 알게 된 거예요. Tức là Mặc-đô-chê đã biết được cái sự thật là đến ngày 13 tháng 12 thì người dân Do Thái sẽ bị tận diệt hết ạ. 그러니까요 대성 통곡까지 했습니다. Thế nên là Mặc-đô-chê đã kêu lớn tiếng kêu khóc, 정말 슬퍼했던 거예요. thực sự rất buồn đấy ạ. 정말 마음 아파했던 Và 거예요. thực sự đau lòng ạ. 그게 모르드게의 고민이고 고통이었습니다. Đấy chính là cái nỗi lo âu cũng như là sự đau đớn của Mặc-đô-chê ạ. 사도 바울에게도 그런 고통과 근심이 있었습니다. Đối với sứ đồ Phao-lô cũng đã có cái sự lo lắng và đau đớn như vậy ạ. 로마서 9장 Chúng ta mở sách Roma đoạn 9 ạ. (1절) (2절입니다) Sách Roma đoạn 9 câu 1 câu 2 ạ. 로마서 9장 1절 2절 Sách Roma đoạn 9 câu 1 câu 2 ạ. 여기 사도 바울의 근심과 고통의 원인이 기록되어 있습니다. Ở trong này thì có ghi chép cái nguyên nhân vì sao mà lại có cái nỗi lo lắng và cái sự đau đớn ở trong lòng của sứ đồ Phao-lô ạ. 같이 읽습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 내가 그리스도 안에서 참말을 하고 거짓말을 아니 아노라. 내게 큰 근심이 있는 것과 마음에 그치지 않는 고통이 있는 것을 내 양심이 성령 안에서 나로 더불어 증거하노니 내게 큰 근심이 있는 것과 마음에 그치지 않는 고통이 있다. Buồn bã lắm, lòng đau xót triền miên ạ. 이건 정말이다. 하나님께서 증거해 주시는 거다. 이건 진짜다. Đây chính là sự thật và đây 하나님도 아신다. và Đức Chúa Trời cũng biết điều này ạ. 그게 무엇이냐면요. Điều này có nghĩa là gì ạ? 이스라엘 자기 동족 사람들이 구원받지 못해서 마음에 그렇게 큰 고통이 있었던 거예요. Tức là bởi vì không có cứu rỗi được đồng bào của mình là dân Israel nên là trong lòng của sứ đồ Phao-lô có cái sự buồn bã lớn ạ. 이방인들은 복음을 잘 받아들이고 구원을 받고 교회가 세워지는데요. Dân ngoại thì nghe tin lành, tiếp nhận tin lành và nhận được sự cứu rỗi rồi hội thánh được xây dựng như vậy. 유대인들은 보니까 구원받는 속도가 너무 더딘 거예요. Nhưng mà khi mà nhìn vào dân Do Thái thì thấy là cái tốc độ họ nhận được sự cứu rỗi thì rất là chậm ạ. 그러니까 유대인이었던 사도 바울이 그게 너무나 힘들었던 겁니다. Thế là 마음에. đối với sứ đồ Phao-lô là một người Do Thái thì cảm thấy cái điều đó rất là khiến cho mình buồn bã và đau lòng ạ. 유대인들이 구원받지 못해서 사도 바울은 마음에 고통이 있었고요. Khi mà người Do Thái không nhận được sự cứu rỗi thì trong lòng của sứ đồ Phao-lô đã cảm thấy đau đớn ạ. 모르드게는 동족 유대인들이 곧 죽게 되니까 마음에 큰 고통이 있었습니다. Còn Mặc-đô-chê khi mà thấy dân tộc của mình sắp bị tận diệt như thế vậy thì trong lòng có cái sự cay đắng và đau đớn lớn ạ. 여러분, 요즘 우리의 고민은 무엇입니까? Thưa mọi người, gần đây thì cái nỗi lo lắng buồn bã của mình là gì ạ? 나는 무엇 때문에 요즘 고민하고 있습니까? Gần đây mình đang lo âu vì điều gì ạ? 내 마음에 큰 근심이 무엇입니까? Rồi cái nỗi buồn bã lớn ở trong mình là gì ạ? 무엇 때문에 나는 요즘 힘들어하고 있습니까? Và gần đây thì bởi vì điều gì mà mình cảm thấy mệt mỏi ạ? 우리가요, 진짜 마땅히 근심하고 염려해야 될 것을 안 하고 있는 건 아닌지 생각을 해봐야 Chúng ta 되잖아요. thực sự là cần phải suy nghĩ lại xem là mình có đang thực sự lo lắng và lo âu rồi suy nghĩ về những cái điều mà mình cần phải lo âu lo lắng hay không ạ? 이건 그리스도인이 할 수 있는 고민입니다. Đây là những cái
lo lắng mà chỉ có cơ đốc nhân mới có thể làm được ạ. 그리스도인에게는 고통입니다. Đối với cơ đốc nhân thì có cái sự đau đớn ạ. 근데 우리 마음에 그런 고민과 고통이 없다면 Nhưng mà nếu như mà trong tấm lòng của chúng ta lại không có cái nỗi lo lắng và đau đớn đó, 그런 나를 걱정해야 되지 않겠습니까? thì chẳng phải là mình nên lo lắng cho chính bản thân mình hay sao ạ? 전도를 하지 않고 있는데 마음에 눌림이 없다면 그런 나를 걱정해야 되지 않겠어요? Trong khi bản thân đang không truyền giảng mà trong lòng lại chẳng cảm thấy đè nén gì như thế vậy, thì chẳng phải là nên lo lắng cho chính mình hay sao ạ? 전도하지 않고 있는데 세상 것으로 일희일비하고 있는 나 자신을 걱정해야 되지 않겠습니까? Rồi trong khi mình đang không truyền giảng như vậy mà trong lòng của mình lại xin lỗi. 세상 것으로 즐거워요. Trong khi bản thân đang không truyền giảng như vậy nhưng mà lại vui thích với những cái thứ của thế gian, rồi vui buồn lẫn lộn như thế vậy, thì chẳng phải là mình cần phải lo lắng cho bản thân mình hay sao ạ? 구원받지 않은 영혼들에게 무관심하고 있는 나를 보면서 우리는 고통스러워해야 되지 않겠습니까? Khi mà thấy được bản thân mình đang không quan tâm đến những cái linh hồn chưa nhận được sự cứu rỗi, thì chẳng phải là mình cũng cần nhìn nhận lại bản thân mình và phải đau lòng hay sao ạ? 이런 얘기를 들으면서도 마음에 그 어떤 동요도 없다면 그런 나를 고민해야 되지 않겠습니까? Khi mà nghe những cái lời giảng như thế này vậy rồi mà lòng của mình lại chẳng có chút dao động như thế vậy, thì chẳng phải là mình nên lo lắng rồi nhìn nhận lại bản thân mình hay sao ạ? 모르드게는요, 이제 그 고통이 있었기 때문에 자기가 할 수 있는 일을 합니다. Bởi vì Mardoche có cái sự đau đớn lớn như thế vậy nên là Mardoche đã tìm ra những cái việc mình có thể làm được ạ. 왕비로 있는 사촌 동생 에스더에게 이 사실을 말합니다. Mardoche đã nói với em họ của mình là hoàng hậu Esther về cái sự thật này ạ. 에스더는요, 하나님의 도우심으로 왕비가 됐어요. Esther thì nhờ sự giúp đỡ của 하나님의 도우심으로. nhờ sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời mà Esther đã được trở thành hoàng hậu ạ. 에스더의 부모님이 일찍 돌아가셨는데 이 모르드게라고 하는 사람이요, 자기 친딸처럼 키워줬습니다. Bố mẹ của Esther thì đã qua đời sớm, thế nên là Mardoche đã nuôi Esther giống như là con gái ruột của mình ạ. 그리고 그 에스더가 하나님의 도우심으로 왕비가 됐어요. Và Esther đó thì nhờ sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời mà đã được trở thành hoàng hậu ạ. 이제 모르드게가 이 에스더에게 도움을 구합니다. Và bây giờ thì Mardoche nhờ sự giúp đỡ từ Esther ạ. 에스더 4장 Chúng ta mở sách Esther đoạn 4 ạ. 8절. Đoạn 4 câu 8 ạ. 에스더 4장 8절입니다. Sách Esther đoạn 4 câu 8 ạ. 또 유다인을 진멸하라고 수상궁에서 내린 조서 초본을 하닥에게 주어, 여기 하닥은요, 이 에스더 호위부사 같은 사람이에요. 하닥에게 주어 에스더에게 배워 알게 하고 또 저에게 부탁하여 왕에게 나아가서 그 앞에서 자기의 민족을 위하여 간절히 구하라 하니. Ông cũng đưa cho hoạn quan một bản sao chiếu chỉ đã truyền ra tại Susa về việc tuyệt diệt dân Do Thái, để hoạn quan trình cho bà Esther và giải thích cho bà hiểu, đồng thời khuyên bà vào chầu vua để khẩn xin vua thương xót đến dân tộc mình ạ. 모르드게가 에스더에게 부탁하고 또 독려합니다. Mardoche thì đã nhờ vả bà Esther và cũng khuyên bà 왕에게 가서 간절하게 구해라. hãy đi đến trước mặt vua rồi khẩn xin vua. 유대인들을 살려달라고 간절히 한번 말을 해봐라. Hãy thử khẩn xin vua cứu sống người Israel đi, người Do Thái đi. 예, 전도를 독려하는 모습이에요. Đấy chính là cái hình ảnh khuyên và đốc xuất trong việc truyền giảng. 예. 전도를 독려하는 말이에요. Đó chính là cái lời khuyên và đốc thúc để truyền giảng đấy. 사도 바울께서도 복음 전하는 것 때문에 감옥에 갇혔습니다. Sứ đồ Phaolô thì cũng đã bị bắt giam vào trong ngục bởi vì truyền giao tin lành ạ. 그 감옥에서 믿음의 아들 디모데에게 전도를 독려합니다. Và lúc mà ở trong ngục như thế vậy thì sứ đồ Phaolô đã viết những cái lời khích lệ và đốc thúc Timôthê là giống như là con trai của đức tin ạ. 때를 얻든지 못 얻든지 전도에 항상 힘쓰라라고 독려를 해요. Đã khích lệ và khuyên Timôthê rằng hãy truyền giảng dù trong thuận cảnh hay nghịch cảnh ạ. 너는 말씀을 전파하라. Còn hãy truyền giao lời của Chúa. 때를 얻든지 못 얻든지 항상 힘쓰라.
hãy kiên trì dù trong thuận cảnh hay nghịch cảnh ạ. 여러분, 전도는요, 서로 독려해야 되는 거예요. Thưa mọi người, về việc truyền giảng thì cần phải khuyên nhủ và khích lệ lẫn nhau ạ. 남편과 아내는 가족 전도를 위해 함께 상의하고 서로 독려해야 됩니다. Cần phải bàn bạc và khích lệ lẫn nhau về cái việc truyền giảng cho gia đình của chồng và vợ ạ. 여보, 우리 구원받지 않은 이 가족들을 어떻게 전도할까요? Chồng ơi, về cái việc truyền giảng cho gia đình của mình thì chúng ta cần phải làm như thế nào? 한국에는 수양회가 있습니다. Ở bên Hàn Quốc thì có hội tu dưỡng ạ. 그리고 부모님들이 살고 계시는 그 인근에 교회 전도 집회들도 있습니다. Rồi ở những cái vùng gần chỗ mà bố mẹ ở á, thì cũng có tổ chức những cái đợt hội thảo. 그러면 그 일정들을 알아보고 구원받지 않은 가족들에 대해서 서로 전도하자고 상의하고 독려할 수 있습니다. Thế thì có thể là xem xét những cái lịch trình tổ chức hội thảo diễn ra vào khi nào, rồi bàn bạc với nhau để có thể, rồi giữa những gia đình đã nhận được sự cứu rỗi với nhau có thể bàn bạc và thông công với nhau, rồi làm cách nào đó để lên kế hoạch mà truyền giảng ạ. 그리고 우리 형제 자매님들 우리들끼리도요, 전도를 하자고 서로 권하고 독려해야 되는 겁니다. Rồi các anh chị em chúng ta cũng cần phải thông công với nhau, rồi khích lệ lẫn nhau để làm sao mà khích lệ nhau truyền giảng ấy ạ. 지난번에 전도하신다고 기도 부탁하셨던 분 어떻게 됐냐고 물어보기도 하고요. Rồi cũng hỏi thăm xem là lần trước đã nhờ cầu nguyện cho cái người đó thì hiện tại như thế nào rồi. 또 기도 부탁하셨던 분은 기도해 주셔서 지금 상황이 이렇게 됐습니다. 또 알려주셔야 합니다. Rồi người mà đã nhờ cầu nguyện thì cũng cần phải cho mọi người biết lại cái tình hình là nhờ mọi người cầu nguyện mà hiện tại thì cái trạng truyền giảng đã được đến như thế này rồi. 우리가 이렇게 회별 모임으로 모이거나 개인적으로 만나도요, 전도하는 일이 서로 이야기가 돼야 되고 독려가 돼야 되는 거예요. Khi mà chúng ta gặp gỡ lẫn nhau hay là thông công theo nhóm đó thì chúng ta cần phải hỏi nhau về cái việc truyền giảng như thế nào rồi, và cũng cần phải khích lệ nhau trong việc truyền giảng ạ. 우리 이렇게 전도해 봅시다. Rồi khích lệ nhau là chúng ta hãy cùng truyền giảng như thế này. 여러분, 우리는 만나면 무슨 주제로 대화를 나누고 있습니까? Khi mà chúng ta gặp nhau thì thường là chúng ta nói chuyện với nhau về chủ đề gì ạ? 그 주제 안에 전도가 있습니까? Và trong cái chủ đề nói chuyện đó thì có việc truyền giảng hay không? 전도는 하나님 뜻입니다. Truyền giảng là ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 예수님의 명령입니다. Và cũng là mệnh lệnh của Đức Chúa Giêsu ạ. 그것을 마땅히 우리가 서로 독려하고 행하는 게 맞습니다. Thế là chúng ta cần phải khích lệ lẫn nhau và thực hành điều đó mới phải lẽ ạ. 자, 그런데 이 에스더는 모르드게의 그 동료를 받고도 두려워합니다. Nhưng mà Esther mặc dù đã được khích lệ từ Mặc-đô-chê như vậy rồi, nhưng mà bà vẫn cảm thấy sợ hãi ạ. 에스더 4장 Chúng ta mở sách Esther đoạn 4 ạ, 11절 câu 11 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 왕의 Các triều thần và 신복과 dân chúng 왕의 các tỉnh của 각도 vua 백성이 đều biết 다 rằng nếu bất 알거니와 cứ người nào, 물론 nam hay nữ, 남녀하고 bước 부름을 vào 받지 nội cung 아니하고 mà không 안뜰에 được lệnh 들어가서 mời, thì người 왕에게 đó theo luật 나아가면 định phải 오직 bị xử 죽이는 tử, 법이요 trừ phi 왕이 nhà 그 vua 자에게 được 그 trưởng 모를 vàng 내어 ra thì 밀어야 mới sống. 살 Nhưng 것이라 đã 30 이제 ngày 내가 nay 부름을 con không 입어 được mời 왕에게 vào 나아가지 hoàng cung. 못한 지가 이미 30일이라 하라. 에스더가 지금 주저하는 거예요. Bây giờ Esther đang chần chừ ạ, 두려워하는 겁니다. đang sợ hãi ạ. 왜냐하면 왕에게 나아갈 때는요, Bởi vì để mà đi đến trước mặt vua ạ, 반드시 왕의 허락이 있어야 합니다. thì nhất định là phải có cái sự cho phép của vua thì mới được ạ. 그렇지 않고 Nhưng mà nếu như không được vua mời, không 허락 없이 왕에게 나아갔는데요, không được vua cho phép mà vẫn đi đến trước mặt vua, 만약에 왕이 금호를 내밀어서 괜찮다, 내가 아는 사람이고 내가 부른 사람이다, 이 말이 없으면 그냥 칼 맞아 죽는 거예요. thì nếu như vua không có đưa cái vương trượng vàng ra thì rồi nói rằng không sao, hãy đến với ta như vậy, thì chắc chắn là sẽ bị giết chết ạ. 왜냐면 그 당시에는 왕을 죽이려고 암살을 하려고 하고 독살을 하려고 한 사람들이 많았을 때입니다. Bởi vì vào thời đại đó là cái thời đại mà có rất nhiều người muốn ám sát vua hay là muốn hạ độc vua ạ. 우리도 만약에 미국 트럼프 대통령이 여기 하노이에 왔는데요. Ví dụ như giả sử chúng ta tổng thống Mỹ Donald Trump đến thăm Hà Nội ạ. 메리어트 호텔에 묵고 있다는 소식을 듣고 가서 기다렸다가 트럼프 대통령이 오니까 반가워서 가서 포옹을 하려고 하면요. Rồi nghe được tin là tổng thống sẽ ở tại khách sạn Marriott ạ. Xong rồi chúng ta chạy ra đó để đón, rồi cảm thấy vui và hân hoan quá nên muốn ôm tổng thống rồi chạy đến gần như vậy. 대통령 경호원들이 바로 막을 겁니다. Thì các vệ sĩ của tổng thống sẽ chặn lại luôn, đúng không ạ?
어떤 위험한 사람인지 모르잖아요. Bởi vì không biết là người này có phải là người nguy hiểm gì không ạ? 하물며 왕이 다스렸던 시대는 얼마나 엄격했겠습니까? Huống chi là vào cái thời đại mà vua cai trị thì nghiêm biết bao nhiêu ạ? 에스더가 그걸 아는 거예요. Và Ê-xê-tê cũng biết được điều này ạ. 왕이 부르지 않았고, Vua không có gọi mình, 그리고 không có mời mình. 왕을 못 본 지 30일이나 됐습니다. Rồi 30 ngày nay thì không có được gặp vua rồi ạ. 매일 만나면 밤에 이야기할 수 있잖아요. Mỗi ngày gặp ạ thì ban đêm có thể nói với vua đúng không ạ? 근데 왕이 바빠서인지 다른 후궁들하고 시간을 보내서인지 모르겠지만 30일 동안 에스더가 왕을 만나지 못했어요. Nói chung là không biết là vua bận rộn hay là vua trải qua thời gian với những cái hậu cung khác đi chăng nữa. Nhưng mà 30 ngày nay thì Ê-xê-tê đã không được gặp vua rồi ạ. 에스더도 이스라엘 민족을 구하고 싶은데 지금 두려움이 먼저 앞서는 겁니다. Mặc dù Ê-xê-tê thì muốn cứu đồng bào Do Thái của mình, thế nhưng mà trong tấm lòng thì lại lo sợ ạ. 예, 우리도 그럴 수 있습니다. Và chúng ta cũng có thể như thế vậy ạ. 전도해야 되는 거 압니다. Chúng ta biết được rằng mình phải truyền giảng, 전도하고 싶습니다. mình cũng muốn truyền giảng. 그런데 두려움이 앞설 때가 있습니다. Tuy nhiên có những lúc mà cái nỗi lo sợ nó đi trước ạ. 그런데요, Nhưng 두려움은 상황의 문제가 아닙니다. cái hoàn cảnh lo lắng lo sợ đó không phải là vấn đề ạ. 두려움은 사람의 문제도 아닙니다. Rồi cái người mà mình sợ đó cũng không phải là vấn đề ạ. 두려움은 오직 내 문제입니다. Mà sự sợ hãi này là cái vấn đề của bản thân mình ạ. 그러니까 내가 극복할 수 있다는 거예요. Nên là mình có thể khắc phục được ạ. 사사기 8장 Sách các quan xét đoạn 8 ạ. 사사기 8장 Sách các quan xét đoạn 8. (20절입니다) Đoạn 8 câu 20 ạ. 그 장자 여델에게 이르되 기드온입니다. 기드온이 자기 큰아들 여델에게 이르되 일어나 그들을 죽이라 하였으나 그 소년이 칼을 빼지 못하였으니 이는 아직 어려서 두려움이었더라. Rồi Gideon bảo Giê-thê, con đầu lòng mình, hãy tiến lại giết chúng đi, nhưng chàng sợ không dám rút gươm ra vì chàng vẫn còn niên thiếu. 이 사사 기드온이요 하나님의 도우심으로 이스라엘을 괴롭혔던 미디안 군대 대부분을요 전멸시키는 그런 상황입니다. Lúc bấy giờ là trong cái hoàn cảnh mà Gideon là dũng sĩ của Đức Chúa Trời, nhờ sự giúp đỡ của Chúa mà đã tận diệt gần hết quân của 미디안. Madian. 8장 1절에 보시면 미디안이라고 있어요. Madian. 아시는 것처럼 이 기드온이 피곤하지만 300명의 군사들과 함께 하나님 말씀에 순종해서요 대군을 물리쳤습니다. Giống như mọi người cũng biết ấy, mặc dù là 300 dũng sĩ này thì mặc dù mệt nhọc, thế nhưng mà vẫn đã đuổi theo để tận diệt đến cùng ạ. 그리고 이제 그 두목 세바와 살문나를 잡았어요. Và sau đó thì đã bắt được tướng của kẻ địch là Sê-bách, hai người là Sê-bách và Sanh-mu-na. 그리고 기드온이 이제 장자 여델에게 자 세바와 살문나를 죽이라라고 했습니다. Và sau đó thì Gideon đã phán với con trai của mình là Giê-thê là hãy giết chết Sê-bách và Sanh-mu-na đi. 그런데 여델은 두려워서 죽이지 못했어요. Nhưng Giê-thê không dám giết vì sợ ạ. 그런데 21절 Nhưng mà câu 21 ạ. 세바와 살문나가 가로되 내가 일어나 우리를 치라 대저 사람이 어떠하면 그 힘도 그러하니라. 기드온이 일어나서 세바와 살문나를 죽이고 Sê-bách và Sanh-mu-na nói, chính ông hãy giết chúng tôi đi, vì người thể nào thì sức thể ấy. 네, Gideon tiến 됐습니다. đến. 됐습니다. 기드온은 죽였어요. Gideon tiến đến giết Sê-bách và Sanh-mu-na. 같은 상황이고 같은 사람인데 두 사람의 반응이 달랐습니다. Tức là cùng một hoàn cảnh, cùng là những cái người như vậy nhưng mà phản ứng của hai người thì khác nhau đúng không ạ? 여델은 두려워했지만 기드온은 두려워하지 않았어요. Giê-thê thì đã sợ hãi nhưng mà Gideon thì không sợ ạ. 대저 사람이 어떠하면 그 힘도 그러하니라. Vì người thể nào thì sức thể ấy ạ. 여러분 두려움은요 상황의 문제도 아니고 상대방의 문제도 아니고 100% 나의 문제입니다.
Thưa mọi người, cái nỗi sợ hãi này không phải là do hoàn cảnh hay là do đối phương mà hoàn toàn là do bản thân mình ạ. 그리스도인들도 전도할 때 두려워할 수 있습니다. 신앙이 어려서. Khi mà cơ đốc nhân truyền giảng thì có thể cảm thấy sợ bởi vì đức tin vẫn còn nhỏ ạ. 자, 그런데 그런 자신을 자책하지 마세요. Nhưng mà đừng có tự trách về bản thân mình như vậy ạ. 그것 때문에 두렵다고 전도를 포기하지도 마세요. Rồi cũng đừng từ bỏ bởi vì mình sợ hãi, cũng đừng từ bỏ việc truyền giảng bởi vì mình thấy sợ ạ. 기드온도 처음에는 두려워했던 사람입니다. Ban đầu thì Gideon cũng là một người sợ hãi ạ. 근데 담대한 사람으로 바뀌었어요. Nhưng mà Gideon đã được thay đổi thành người dạn dĩ, can đảm ạ. 처음에요. 하나님이 기드온을 부르셨을 때 Ban đầu lúc mà Đức Chúa Trời kêu gọi Gideon ạ, 하나님께서 기드온에게 아버지가 가지고 있는 그 발 신상을 부수라고 말씀하셨습니다. thì Đức Chúa Trời đã phán với Gideon là hãy đập vỡ tượng thần Ba Anh mà bố ông đang mang theo 아세라상. và tượng Asera. 자, 그런데 기드온이 두려워서 그걸 낮에 하지 못하고요. 밤에 종 10명과 함께 밤에 우상을 부쉈습니다. Nhưng mà bởi vì ban ngày thì Gideon sợ hãi, nên ban đêm ông cùng với 10 đầy tớ của mình đã đập vỡ tượng thần. 그랬던 기드온인데 바뀐 거예요. Một Gideon như thế vậy nhưng mà đã thay đổi rồi ạ. 예, 어떻게 그런 신앙의 성장을 이룰 수 있었을까요? Làm thế nào mà Gideon lại có được một cái đời sống đức tin phát triển lớn lên như thế vậy ạ? 기도는요, 순종과 믿음을 통해서 하나님을 경험했습니다. Gideon đã thông qua sự vâng phục và đức tin của mình mà trải nghiệm được Đức Chúa Trời ạ. 하나님께서 함께 하신다라는 그 말씀을 믿고 하나님 말씀에 순종했습니다. Gideon đã tin và vâng phục theo tin vào việc Đức Chúa Trời ở cùng với mình và vâng phục làm theo lời của Chúa ạ. 하나님은 기도원에게 계속해서 말씀하셔요. 내가 너와 함께 있다. Và Đức Chúa Trời thì liên tục nói với Gideon rằng ạ, ta ở cùng với con ạ. 여호와께서 너와 함께 하시느니라. Đức Giê-hô-va ở cùng ngươi ạ. 그러니까 기도원은 그 말씀을 믿고 하나님께서 말씀하신 것에 대해서 실제로 순종을 합니다. Thế nên là Gideon đã tin vào lời đó của Đức Chúa Trời và trên thực tế đã vâng phục và làm theo đúng như lời Chúa đã phán ạ. 순종을 하니까 그 순종할 때 역사하신 하나님을 경험해요. Bởi vì vâng phục ạ, nên là khi mà vâng phục lời của Chúa thì trải nghiệm được cái quyền năng của Chúa ạ. 실제로 하나님이 함께 하신다는 걸 체험을 하니까요. 이제 조금씩 담대함이 생기는 거예요. Khi mà trải nghiệm được rằng Đức Chúa Trời trên thực tế đang ở cùng với mình thì vậy thì trở nên dạn dĩ hơn ạ. 여러분, 시간이 지난다 그래서 두려움이 사라지는 건 아니에요. Thưa mọi người, không phải là thời gian trôi đi là cái nỗi sợ sẽ biến mất đâu ạ. 하나님의 함께 하심을 믿고 순종하고 행할 때요. 하나님의 함께 하심을 우리가 알게 됩니다. Khi mà tin là Đức Trời ở cùng mình rồi vâng phục và làm theo lời của Chúa thì sẽ biết được rằng Đức Chúa Trời ở cùng với mình ạ. 그러면 담대함이 점점 생기는 거예요. Thế thì sẽ có được cái sự dạn dĩ ạ. 작은 일에 순종해 보셔요. Mọi người hãy thử vâng phục từ cái việc nhỏ đi ạ. 함께 하신 하나님을 경험하실 겁니다. Thế thì mọi người sẽ được trải nghiệm Đức Chúa Trời ở cùng mình ạ. 야, 하나님이 정말 나와 함께 하시는구나. Thực sự Đức Chúa Trời ở cùng với mình ạ. 그걸 알아갈수록 담대해질 수 있어요. Và càng biết được điều đó bao nhiêu thì mình sẽ càng trở nên dạn dĩ bấy nhiêu ạ. 그리고 어떻게 담대해질 수 있냐면요. 원한이 있는 사람은 담대합니다. Và làm thế nào để có thể trở nên dạn dĩ nữa? Người nào mà có nỗi oán hận thì sẽ trở nên dạn dĩ ạ. 여기 8장 19절. Đoạn 8 câu 19 ở đây ạ. 가로되 그들은 내 형제 내 어머니의 아들이니라 내가 여호와의 사심으로 맹세하노니 너희가 만일 그들을 살렸다면 나도 너희를 죽이지 아니하였으리라 하고. Ông tiếp, họ là anh em ta, con của mẹ ta. Thật, ta thề trước Đức Giê-hô-va hằng sống, nếu các ngươi đã để anh em ta sống thì nay ta không giết các ngươi đâu. 이 세바와 살문나에 의해서 기드온의 형제들이 죽은 거예요. Bởi Si-bách và Sanh-mô-na mà anh em của Gideon đã bị giết chết ạ. 그러니까 기드온은 원한이 있어요. Thế là Gideon mới có cái nỗi oán hận ở đây ạ. 원한이 있는 사람에게는 두려움이 없어집니다. Người nào mà có nỗi oán hận thì sẽ không thấy sợ ạ. 원한을 갚아야 되거든요. Bởi vì phải trả cái nỗi oán hận đó ạ. 누가복음 18장에 보면 불의한 재판관에게 나아갔던 과부가 있습니다. Ở trong sách Luca đoạn 18 thì có xuất hiện cái nội dung mà một bà góa phụ có cái nỗi uất hận oán hận đã tìm đến cái vị vua bất chính, đúng không ạ? 그 과부가 하나님을 두려워하지 않는 그 재판관에게 어떻게 원한 맺힐 정도로 매일 찾아갔냐면요.
Làm thế nào mà một bà quá có cái nỗi oán hận này mỗi ngày đều tìm đến cái vị quan không có kính sợ Đức Chúa Trời như vậy ạ? 진짜 원수에 대한 원한이 있는 거예요. Thực sự là đã có cái nỗi oán hận về kẻ thù của mình ạ. 정말 이걸 해결하고 싶은 거예요. Và thực sự muốn giải quyết cái vấn đề này ạ. 더 이상 당하고 싶지 않은 거예요. Và không có muốn mình bị oan nữa ạ. 우리 그리스도인들도요. 원한이 있을 때 담대해집니다. Khi mà cơ đốc nhân chúng ta có cái nỗi oán hận như thế vậy ạ, thì chúng ta sẽ trở nên dạn dĩ ạ. 여러분, 우리는 원수에 대한 원한이 있어야 합니다. Chúng ta cần phải có nỗi oán hận về kẻ thù của mình ạ. 우리 원수가 누굽니까? Kẻ thù của chúng ta là ai ạ? 첫 번째는 내 육체예요. Thứ nhất đó là thể xác của mình ạ. 우리가 구원받기 전까지 이 육체를 가지고 마귀가 원하는 대로 살았습니다. Trước khi mình nhận được sự cứu rỗi, mình đem theo thể xác này và sống theo điều ma quỷ Satan mong muốn ạ. 그러면 진짜 이제 원한을 품고요. 남은 생에 하나님 뜻대로 살아야 되잖아요. Thế thì bây giờ cần phải đem theo cái nỗi oán hận đó mà phần đời còn lại này sống theo ý muốn của Chúa chứ ạ. 그 원한이 있는 사람은 담대해질 거예요. Người mà có nỗi oán hận thì sẽ trở nên dạn dĩ ạ. 또 이 세상이 우리 원수입니다. Rồi thế gian này cũng là kẻ thù của chúng ta. 우리가 구원받기 전까지 세상에 눈이 멀어서 하나님 뜻대로 살지 못했습니다. Trước khi nhận được sự cứu rỗi thì mắt của chúng ta bị lu mờ và chúng ta đã không thể sống được theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 구원받은 이후에도 세상 것에 눈이 뺏겨서 하나님 뜻대로 살지 못할 때도 있었습니다. Sau khi nhận được sự cứu rỗi cũng có những lúc bởi vì bị lu mờ bởi cướp mất đôi mắt của mình bởi những cái thứ của thế gian này mà có những lúc không sống theo được ý muốn của Chúa ạ. 이제는 그러면 안 되잖아요. Nhưng mà bây giờ thì không được như vậy đúng không ạ? 이제는 원한을 품어야 되잖아요. Bây giờ chẳng phải là chúng ta cần phải nên ôm cái nỗi oán hận uất hận hay sao? 그리고 우리 원수는 사단입니다. Và kẻ thù của chúng ta chính 우리 là 육체를 부추겨서 사단. 세상 것을 통해서 우리 마음을 미혹합니다. Satan, thì nó thúc giục cái tấm lòng của chúng ta và mê hoặc. 다시 말씀주실래요? 사단은 우리 육체를 부추기고 세상 것을 통해서 우리 마음을 미혹합니다. Ma quỷ nó thì kích động thúc giục cái thể xác của chúng ta rồi cám dỗ chúng ta bằng những cái thứ của thế gian này ạ. 구원받기 전까지 우리가 많이 속았어요. Nên là trước khi nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta bị lừa dối, bị ma quỷ lừa nhiều ạ. 너무나 많이 속았어요. Và đã bị lừa nhiều ạ. 이제는 속으면 안 되잖아요. Bây giờ thì không được để bản thân mình bị lừa nữa đúng không ạ? 원한이 있어야 되지 않겠습니까? Chẳng phải là chúng ta cần phải có cái nỗi oán hận hay sao ạ? 기도는 원한이 있었습니다. Gideon thì đã có nỗi oán hận ạ. 그러니까 담대해질 수 있었던 거예요. Thế nên là Gideon mới có thể trở nên dạn dĩ như thế vậy ạ. 그리고 이 기도는요, 사명감이 있었습니다. Và Gideon thì có cái tinh thần sứ mạng. 하나님이 기도원을 부르셨고, Đức Chúa Trời đã kêu gọi Gideon ạ. 기도원 입장에서는요, 하나님이 나를 부르신 거예요. Và ở lập trường của Gideon thì có nghĩa là Đức Chúa Trời đã kêu gọi mình ạ. 그러니까 이 전쟁을 끝낼 사람은 바로 나예요. Thế là cái người mà cần phải kết thúc cuộc chiến tranh này chính là bản thân mình ạ. 그 사명감이 있었기 때문에 주저하지 않고 원수의 목을 베어버렸습니다. Bởi vì đem theo cái tinh thần sứ mạng như thế vậy nên là Gideon đã không chần chừ mà rút gươm ra giết chết luôn hai người đó ạ. 여러분, 하나님께서요, 우리 가족과 내 친척들의 구원을 위해서 우리를 먼저 부르신 거예요. Thưa mọi người, Đức Chúa Trời đã kêu gọi chúng ta trước vì sự cứu rỗi của gia đình và người thân của chúng ta. 우리를 부르셨어요. Chúa đã kêu gọi chúng ta đấy ạ. 다른 가족들을 먼저 구원해 주실 수도 있는데요. Chúa có thể cứu rỗi những thành viên trong gia đình của mình trước. 나를 먼저 구원해 주셨어요. Nhưng mà Chúa lại đã cứu rỗi mình trước ạ. 하나님께서 나를 통해서 역사하시겠다는 겁니다. Điều đó có nghĩa là Đức Chúa Trời Ngài sẽ làm việc thông qua mình đấy ạ. 예, 그 사명감이 있는 사람은 두려움을 극복할 수 있습니다. Người nào mà đem theo cái tinh thần sứ mạng như thế vậy ạ thì có thể khắc phục được nỗi sợ hãi ạ. 그래서 작은 순종으로 하나님을 체험해 나아가고, 그리고 원한이 있고 사명감이 있는 사람이 두려움을 극복할 수 있는 거예요. Thế nên là những cái người nào mà đã có cái việc mà trải nghiệm được Đức Chúa Trời ở cùng mình từ cái sự vâng phục từ những cái việc nhỏ rồi 원한. có cái nỗi oán hận rồi khi mà có cái tinh thần sứ mạng như thế vậy thì có thể khắc phục được nỗi sợ hãi của mình ạ. 자, 어쨌든 에스더는 두려워했습니다. Nói chung là Ê-xê-tê thì đã sợ hãi ạ. 자, 그런데 모르드게가 다시 그런 에스더를 독려하는 거예요. Nhưng mà Mạc-đô-chê thì lại khích lệ Ê-xê-tê tiếp ạ. 그리고 경고합니다. Và sau đó thì có khuyến cáo Ê-xê-tê ạ. 에스더서 4장 Sách Ê-xê-tê đoạn 4 ạ. (13절) 13절입니다. 4 câu 13. 모르드게가 그를 시켜 에스더에게 회답하되
너는 왕궁에 있으니 모든 유다인 중에 홀로 면하리라 생각지 말라. Magdoche bảo họ nói lại với bà Esther, đừng tưởng rằng ở trong cung vua con sẽ thoát khỏi tai họa xảy đến cho tất cả những người Do Thái khác. 에스더, 너는 왕비고 왕궁이 있으니까 너는 진멸당하지 않을 거라고 생각하지 말아라. Esther, con đừng tưởng rằng con là hoàng hậu rồi con đang ở trong cung vua là con sẽ thoát khỏi cái tai họa này. 14절 같이 Câu 읽겠습니다. 14 ạ, chúng ta cùng đọc ạ. 이때에 내가 만일 잠잠하여 말이 없으면 유다인은 다른 데로 말미암아 노임과 구원을 얻으려니와 너와 내 아비 집은 멸망하리라. 내가 왕후의 위를 얻은 것이 이때를 위함이 아닌지 누가 아느냐? 예. 힘내라는 거예요. Magdoche đã khích lệ Esther rằng hãy cố lên ạ. 어떻게든 하나님을 역사하실 건데 Dẫu sao thì Đức Chúa Trời Ngài cũng sẽ làm việc. 네가 왕비가 되었으니 지금 네가 이 일을 해야 되는 거 아니냐? Nhưng mà bởi vì bây giờ con đã thành hoàng hậu rồi nên chẳng phải là bây giờ con cần phải làm việc hay sao? 이때를 위해서 하나님이 너를 왕비가 되게 해주신 것이 아니냐? 말해주는 거예요. Tức là Magdoche đang nhắc lại cho Esther biết được rằng chẳng phải là vì cớ thời điểm này mà con được ngôi hoàng hậu hay sao? 자, 감사하게 에스더는 회개했습니다. Và thật là cảm tạ là Esther thì đã ăn năn ạ. 그리고 왕에게 나아가겠다고 결심을 했어요. Và Esther đã đưa ra cái quyết tâm là sẽ đến trước mặt vua ạ. 여러분, 전도의 시작은 회개에서부터 시작이 됩니다. Thưa mọi người, cái sự bắt đầu của việc truyền giảng là bắt đầu từ sự ăn năn ạ. 전도하지 않고 있는 나의 모습을 회개하는 거예요. Ăn năn về cái hình ảnh bản thân mình đang không truyền giảng ạ. 잠잠하고 있는 나의 모습을 회개하는 Rồi 거예요. ăn năn về cái hình ảnh mình đang ngủ ạ. 그리고 결단을 했습니다. Rồi Esther đã đưa ra quyết tâm ạ. 유명한 말이죠. 16절에 Trong câu 16 là một cái lời nổi tiếng đúng không ạ? 당신은 가서 수산에 있는 유다인을 다 모으고 나를 위하여 금식하되 밤낮 3일을 먹지도 말고 마시지도 마소서. 나도 나의 시녀로 더불어 이렇게 금식한 후에 규례를 어기고 왕에게 나아가리니 죽으면 죽으리이다. Xin triệu tập tất cả người Do Thái ở Su-sơ lại, rồi hãy vì con mà kiêng ăn trong 3 ngày đêm. Đừng ăn hay uống gì hết, con và các nữ tỳ của con cũng sẽ kiêng ăn nữa. Sau đó con sẽ vào chầu vua là việc trái luật pháp, nhưng nếu phải chết thì con chết ạ. 에스더는 회개하고 결단했습니다. Esther đã ăn năn và đưa ra quyết tâm ạ. 신앙의 예산을 바로 세웠습니다. Và đã lập luôn ra một cái dự toán cho đời sống đức tin của mình ạ. 어떤 최악의 순간이 오더라도 나는 마주하겠다라는 각오를 했습니다. Esther đã đưa ra một cái quả quyết là cho dù có cái hoàn cảnh tệ hại nào xảy đến với mình đi chăng nữa thì mình cũng vẫn sẽ sẵn lòng ạ. 왕의 호출이 없는데 나아가면요 왕에게 죽을 수도 있습니다. Nếu như mà không được lệnh vua mời vào ạ, thì đến trước mặt vua là sẽ chết ạ. 그래서 에스더는 결심했습니다. 죽으면 죽으리이다. Nhưng mà Esther đã quyết tâm rồi ạ, nếu phải chết thì con chết ạ. 우리도 그렇습니다. Và chúng ta cũng như vậy ạ. 전도할 때 반겨주는 사람 없습니다. Khi mà chúng ta truyền giảng thì không có ai hân hoan chào đón chúng ta. 그럼에도 불구하고요. Nhưng mà bất chấp điều đó, 우리는 그 최악의 상황까지 예산을 세우고 각오를 해야 되는 거예요. chúng ta cần phải xây dựng nên một cái dự toán tệ nhất mình có thể gặp phải. 전도하는 것 때문에 교회 미쳤다는 비난을 들을 수도 있습니다. Bởi vì truyền giảng mà có khi mình cũng bị người ta chửi là điên khùng ạ. 그러면 각오해야죠. 비난하면 비난 들으리이다. Vậy thì chúng ta cần phải đưa ra quả quyết, dù mình bị chửi thì mình cũng sẽ nghe chửi luôn ạ. 전도하다 보면 욕을 먹을 수도 있습니다. Khi mà truyền giảng thì mình có thể bị người ta mắng ạ. 그만하라고요. Dừng lại đi. 욕하면 욕 먹으리이다. Dù có bị mắng đi chăng nữa thì cũng bị mắng đi ạ. 전도하는 것 때문에 인간관계가 나빠질 수도 있습니다. Bởi vì truyền giảng mà có thể mối quan hệ giữa người với người bị xấu đi ạ. 그것도 각오해야 합니다. Thì chúng ta cũng cần phải quả quyết điều này luôn ạ. 인간관계가 나빠지면 나빠지리이다. Nếu như mà mối quan hệ với người đó trở nên xấu đi, 더 나아가서 cho nó 관계가 xấu đi ạ. 깨질 수도 있습니다. Rồi tiến xa hơn nữa, đó là mối quan hệ có thể trở nên rạn nứt ạ. 관계가 깨지면 깨지리이다. Dù mối quan hệ có bị rạn nứt đi chăng nữa thì cũng để cho nó rạn nứt ạ. 전도하는 것 때문에 내 이미지가 나빠지고 평판에 금이 갈 수도 있습니다. Bởi vì truyền giảng mà mình có thể bị hình ảnh của mình có thể bị xấu đi, rồi mình có thể bị người ta bêu xấu ạ. 근데 그것도 각오해야 합니다. 내 이미지가 나빠지면 그냥 나빠지리이다. Nhưng mà chúng ta cũng cần phải quả quyết điều này ạ. Cho dù là hình ảnh của mình có bị bêu xấu đi chăng nữa thì cũng để nó bị bêu xấu như vậy đi. 왜냐하면 전도는 하나님 뜻입니다. Tại vì việc truyền giảng là ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 예수님의 명령입니다. Và cũng là mệnh lệnh của Đức Chúa Giêsu ạ. 각오하는 사람에게는 두려움이 비켜갑니다. Đối với cái người mà quả cảm ạ thì không thấy sợ hãi ạ. 예수님께서 말씀하셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu cũng đã nói rồi ạ. 내가 세상에 화평을 주러 온 줄로 생각치 말아라. Chớ tưởng
ta đến thì sao ấy? Chớ tưởng ta đến thế gian để đem bình an cho 화평이 아니요 대장. 검을 주러 왔노라. ta đến không phải để đem bình an mà là gươm giáo ạ. 불하게 하려 함이니 사람의 원수가 자기 집안의 식군이라. Kẻ thù của người ta lại là người nhà của họ. 전도하면요 불화가 생기게 돼 있습니다. Khi mà truyền giảng thì sẽ xảy ra mối bất hòa. 하나님 예수님께서 미리 말씀해 주셨어요. Và Đức Chúa Giêsu đã nói trước cho điều này rồi ạ. 우리가 예산을 세울 수 있도록요. Để chúng ta có thể lên một cái dự toán trước ạ. 그런데 원수 같은 집안 식구들이 구원받는 경우를 우리는 보고 듣습니다. Rồi chúng ta thấy và nghe về trường hợp có người thân trong gia đình vốn là kẻ thù nhưng đã nhận được sự cứu rỗi và làm chứng ạ. 그분들은 각오했던 거예요. Họ cũng đã quả quyết như thế vậy ạ. 죽으면 죽으리이다. Nếu chết thì chết ạ. 여러분 전도를 하려면요 내 시간과 물질을 반드시 써야 합니다. Khi mà chúng ta truyền giảng thì chúng ta nhất định phải sử dụng cái thời gian và vật chất của mình ạ. 그거 없으면 안 돼요. Nếu như không có cái đó thì không được đâu ạ. 그것도 예산을 세우는 거예요. Thế nên chúng ta cũng cần phải lập trước một cái dự toán cho điều đó ạ. 시간을 쓰려면 쓰리이다. Nếu như mà sử dụng thời gian thì mình phải sử dụng thời gian ạ. 물질을 써야 한다면 쓰리다. Rồi nếu mà phải sử dụng của cải thì mình sẽ sử dụng của cải ạ. 전도는 하나님 뜻이기 때문에요. Bởi vì truyền giảng là ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 우리가 각오를 해야 되는 Thế nên 겁니다. chúng ta cần phải đưa ra cái quả quyết như thế ạ. 에스더는 회개하고 마음의 각오를 다졌습니다. ECT đã ăn năn và đưa ra quả quyết trong lòng như vậy ạ. 그 결과 Và kết quả là gì ạ? 결국 유대인들은 다 살게 돼요. 죽지 않게 됩니다. Cuối cùng là đã cứu được dân Do Thái, không ai bị giết chết ạ. 그런데 유대인들이 죽지 않고 살게 되는 그 과정을 보면 하나님께서 끊임없이 도와주셨다는 걸 알게 돼요. Nhưng mà nhìn vào cái quá trình mà dân Do Thái được cứu sống và không chết như thế vậy thì chúng ta có thể thấy được đã có sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời không ngừng ạ. 하나님의 부지런함, 하나님의 열심, 하나님의 열정을 알 수 있습니다. Chúng ta có thể thấy được cái sự nhiệt huyết và sự chăm chỉ của Đức Chúa Trời ạ. 이제 하만이 유대인을 죽이기로 결정을 하고요. 몇 월에 죽일까 하고 제비를 뽑는데요. Haman thì đã đưa ra cái quyết định là sẽ giết tận diệt người Do Thái và đã bốc thăm xem là sẽ giết tận diệt họ vào ngày nào ạ. 뽑았는데 12월이 나왔어요. Và đã bốc bốc vào tháng 12 ạ. 12월은 한 해의 가장 마지막 달입니다. Và tháng 12 là cái tháng cuối của một năm đúng không ạ? 그러니까 하나님께서 그 시간을 벌게 해주신 거예요. Khó. 네. 그 시간을 주신 거예요. Đức Chúa Trời thì Ngài đã cho thêm thời gian ạ. 사람이 제비를 뽑으나 일에 작정하기는 여호와께 있느니라. Người ta rút thăm trong vạt áo nhưng mọi quyết định đến từ Đức Giê-hô-va. 하나님이 역사하신 겁니다. Đức Chúa Trời sẽ làm việc ạ. 그리고 아까 읽었던 것처럼 모르드게가 왕의 암살 계획을 알고 에스더에게 말했고 왕에게 말했잖아요. Và như lúc nãy á, thì lúc mà Mặc-đô-chê phát hiện ra là có kẻ muốn ám sát vua nên là Mặc-đô-chê đã nói với Ê-sê-tê và Ê-sê-tê đã báo lại với vua đúng không ạ? 그러면 그 큰 공을 세웠으니까 왕이 바로 상을 줘야 했습니다. Bởi vì Mặc-đô-chê đã lập một công lớn như vậy thì vua phải ban phần thưởng lớn cho Mặc-đô-chê mới đúng không ạ? 근데 모르드게는 그때 상을 받지 못했어요. Nhưng mà Mặc-đô-chê đã không nhận được cái phần thưởng lớn đó ạ. 그런데 정말 유대인들이 위험해졌을 때 그때 이 일이 드러나게 됩니다. Nhưng mà khi mà dân Do Thái rơi vào cái hoàn cảnh nguy hiểm như thế vậy thì lúc đó cái sự việc này mới được mà làm tỏ rõ ra. 참 신기한 게요. 유대인들이 위험에 처했을 그때 밤에요. 왕이 갑자기 잠이 안 오는 거예요. Một cái điều thần kỳ đó là vào cái đêm mà 유대인들이 위험해졌을 그때에 và cái thời điểm mà dân Do Thái bị rơi vào cái hoàn cảnh nguy hiểm như thế vậy thì đêm hôm đó vua đã không ngủ được ạ. 근데 잠이 안 오니까 대신들에게 책을 좀 읽어달라고 합니다. Bởi vì không ngủ được nên là vua nói với hạ thần là hãy đọc sách Biên Niên Sử cho mình ạ. 그래서 신하들이 책을 읽어줬는데 하필 궁중 일기에 그 모르드게가 암살 계획을 알고 왕에게 알려줬던 그 부분을 읽게 되는 거예요. Nhưng mà khi mà hạ thần đọc sách cho vua thì lại đọc đúng vào cái sách Biên Niên Sử mà lại ghi chép đúng cái nội dung mà Mặc-đô-chê đã giúp cho vua biết được cái việc là có kẻ muốn ám sát vua. Và Mặc-đô-chê đã giúp cho cái việc đó. 이렇게 우연처럼 보이는 수많은 하나님의 섭리들이 협력해져서 유대인들이 살게 된 거예요. Tức là trông có vẻ như là ngẫu nhiên thế nhưng mà Đức Chúa Trời đã huy động tất cả mọi cái điều đó để giải cứu dân Do Thái đi ạ.
우리도 그렇습니다. Và chúng ta cũng như thế vậy ạ. 우리가 구원받았을 때를 한번 생각해 보셔요. Chúng ta hãy nghĩ lại cái lúc mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi mà xem ạ. 우연처럼 보이는 수많은 사건들이 엮여져 있습니다. Có vô vàn những cái sự kiện trông có vẻ như là ngẫu nhiên đó ạ. 내가 하필 나를 전도해 준 그 사람을 만났고 다시 말씀 주세요. 내가 나를 전도해 준 그 사람을 어떻게 만나게 됐어요? Làm sao mà mình lại gặp được cái người mà đã truyền giảng cho mình? 그 사람이 내게 전도를 해줬어요. Cái người đó thì đã truyền giảng cho mình. 다른 교회가 아니라 복음이 전해지는 이 교회로 나를 인도해 줬어요. Không phải là dẫn đến hội thánh khác mà đã dẫn dắt mình đến hội thánh có Tin Lành được truyền giao này ạ. 그리고 내가 복음을 들었어요. Rồi mình đã được nghe tin lành ạ. 생각해 보면요, 정말 수많은 사건들이 얽히고 얽혀서 내가 여기 와서 복음 듣고 구원 받은 거예요. Thế là chúng ta nghĩ kỹ lại thì sẽ thấy được rằng có vô vàn những cái sự kiện cũng như là cái hoàn cảnh đó trông có vẻ tưởng chừng như là ngẫu nhiên đó, nhưng mà nó thực sự là đã được ăn bài sẵn để dẫn mình đến đây đấy ạ. 나를 위한 하나님의 열심입니다. Đấy chính là cái lòng nhiệt huyết của Đức Chúa Trời dành cho mình ạ. 나를 위한 하나님의 열정입니다. Và đó cũng là cái sự lòng nhiệt tình của Đức Chúa Trời hướng đến mình ạ. 내가 구원받기까지 하나님께서 그렇게 열심히 부지런히 행해 주신 거예요. Đức Chúa Trời Ngài đã siêng năng và chăm chỉ làm việc như vậy để cho mình có thể nhận được sự cứu rỗi đấy ạ. 이사야 26장 11절에요. 백성을 위하시는 주의 열성을 보면 부끄러워할 것이라. Ở trong sách Ê-sai đoạn 26 câu 11 thì có lời Kinh Thánh nói rằng: xin cho chúng thấy lòng sốt sắng của Ngài vì dân Ngài và chúng xấu hổ ạ. 여러분, 하나님은 나를 위해 열심히 있으시고 열정이 있으십니다. Thưa mọi người, Đức Chúa Trời thì có cái lòng sốt sắng và nhiệt thành hướng đến chúng ta. 그래서 결국 내가 구원 받은 거예요. Bởi vì thế nên là chúng ta mới nhận được sự cứu rỗi ạ. 내 가족들이 교회 올 수 있었고, Để gia đình của mình mới có thể đến được hội thánh. 내 가족들이 구원 받을 수 있었던 것도요, Rồi kể cả cái việc mà gia đình của mình có thể nhận được sự cứu rỗi 하나님의 열정입니다. cũng là đều là nhờ lòng sốt sắng của Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 하나님은 모든 사람이 구원받기를 정말 원하시는 거예요. Và Đức Chúa Trời thì thực sự mong muốn là tất cả mọi người ai cũng nhận được sự cứu rỗi ạ. 그리고 그 일에 우리를 부르시는 거예요. Và Ngài đã kêu gọi mình và kêu gọi chúng ta vào trong công việc đó ạ. 그런 하나님의 열성에 맞는 마음을 우리가 품어야 되지 않겠습니까? Thế thì chẳng phải là chúng ta cũng cần phải có một cái tấm lòng cho xứng đáng với cái lòng sốt sắng đó của Đức Chúa Trời hay sao ạ? 부지런하여 게으르지 말고 열심을 품고 주를 섬기라. Hãy nhiệt thành chớ lười biếng, phải có tinh thần sốt sắng, phải phục vụ Chúa. 네. 자, 이제 유대인을 죽이라는 그 법이 있는데요. 이제 하나님의 도우심으로 유대인을 죽이지 말라는 법이 이제 나왔습니다. Có luật là hãy giết người Do Thái, nhưng nhờ sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời mà đã ra một luật mới là không được giết chết người Do Thái. 하만은 죽었고요. Haman thì đã bị giết chết ạ. 에스더가 왕에게 이야기를 해서 왕이 자, 이제 유대인을 죽이지 말라는 법이 새로 생겼어요. Ê-xê-tê thì nói với vua và sau đó thì vua đã ra một cái lệnh là không có giết chết người Do Thái nữa. 그래서 이제 유대인들을 죽이지 말라는 법이 이제 다시 또 페르시아 전역에 전해지는 Thế 거예요. là cái luật là không giết chết người Do Thái nữa lại được truyền ra khắp Ba Tư ạ. 그러면 이 왕의 명령은 빨리 가야 됩니까? 아니면 천천히 가도 됩니까? Thế thì cái mệnh lệnh của vua này là phải được truyền tin nhanh hay là truyền chậm ạ? 천천히 가면 어떻게 되죠? Nếu mà được truyền chậm đi thì sao ạ? 12월 13일이 지나면 어떻게 되죠? Nếu mà đến qua ngày 13 mới truyền đến thì sao ạ? 유대인을 죽이지 말라는 법은 있는데도 유대인들은 죽게 되는 거예요. Thì mặc dù là có luật là không được giết người Do Thái nữa thì người Do Thái vẫn đã bị giết ạ. 그러니까 왕이 왕궁에서 쓰는 준마들을 이용해서 이 소식을 페르시아 전역에 전하게 합니다. Thế là vua đã sử dụng những cái con giống ngựa nòi ở trong hoàng cung để mà đưa tin cái luật mới này nhanh chóng đến các tỉnh của Ba Tư ạ. 에스더 8장입니다. Chúng ta mở sách Ê-xê-tê đoạn 8 ạ. 10절. Đoạn 8 câu 10 ạ. 같이 읽겠습니다. Câu 10 ạ, chúng ta cùng đọc nhá. 아하수에로 왕의 명의로 쓰고 왕의 반지로 인을 치고 그 조서를 역졸들에게 붙여 전하게 하니 저희는 왕궁에서 길러서 왕의 일에 쓰는 준마를 타는 자들이라. 예. 유대인을 죽이라라는 법이 있습니다. Có cái luật là hãy giết chết người Do Thái. 자, 이제 유대인을 죽이지 말라는 법이 새로 생겼어요. Rồi bây giờ có một cái luật mới là không được giết chết người Do Thái. 마찬가지예요. Và cũng giống như vậy ạ. 아담의 범죄로 인해서 모든 사람은
죽고 심판받아서 지옥에 가게 됐습니다. Bởi sự phạm tội của Adam mà tất cả mọi người đều sẽ phải chịu sự phán xét rồi rơi xuống địa ngục ạ. 그런데 예수님의 죽음과 부활로 인해서요, 이제는 회개하고 복음을 믿으면 누구든지 천국에 갈 수 있습니다. Nhưng mà bởi vì nhờ Đức Chúa Giêsu đã chết và phục sinh rồi nên là bây giờ bất cứ ai ăn năn và tin nhận tin lành thì đều có thể được đi vào thiên đàng ạ. 그게 복음입니다. Đấy chính là tin lành ạ. 하나님이 우리에게 복음을 전하라고 맡기셨습니다. Và Đức Chúa Trời thì đã giao phó cho chúng ta cái việc là hãy truyền giao tin lành ạ. 예, 우리에게 중대한 사명을 맡기신 거예요. Chúa đã giao phó cho chúng ta một cái sứ mệnh trọng đại ạ. 영혼들을 구할 수 있는 영. Có thể cứu rỗi được linh hồn ạ. 우리는 기회가 되는 대로 빨리 이 복음을 전해야 되는 거예요. Thế là mỗi khi có cơ hội là chúng ta phải nhanh chóng truyền giao tin lành này đi ạ. 사람들이 죄가 많아서 죽는 게 아니잖아요. Bởi vì không phải là mà con người chết bởi vì có nhiều tội lỗi ạ. 복음을 들으면요, 그 어떤 죄인도 구원받고 천국 갈 수 있습니다. Chỉ cần nghe tin lành thôi thì dù là một tội nhân có tội lỗi như thế nào chăng nữa vẫn có thể nhận được sự cứu rỗi và lên được thiên đàng ạ. 우리처럼요. Giống như chúng ta. 여러분, 복음을 전하는 게 우리의 기쁨입니다. Thưa mọi người, cái việc truyền giao tin lành là niềm vui đối với chúng ta. 우리를 통해서 복음이 전해지고 구원을 받을 때 가장 기뻐하는 사람이 누구일까요? Khi mà thông qua mình mà ai đó được nghe lời của Chúa, tin lành được truyền giao đến người đó rồi người đó nhận được sự cứu rỗi thì ai sẽ là người vui nhất ạ? 우리입니다. Mình ạ. 우리를 통해서 복음이 전해지지 않고 구원받는 역사가 없다면 가장 슬퍼할 사람이 누굴까요? Rồi nếu như mà thông qua chúng ta mà tin lành của Chúa không được truyền giao rồi không có ai nhận được sự cứu rỗi thì ai sẽ là người buồn nhất ạ? 우리입니다. Chính là chúng ta. 복음을 전하고 구원을 받는 역사가 있는 것이 물론 하나님께 기쁨이고요, 우리의 기쁨입니다. Hiển nhiên thì khi mà tin lành được truyền giao rồi công việc của sự cứu rỗi được xảy ra thì Chúa sẽ vui mừng và sau đó là chúng ta sẽ vui mừng ạ. 이 복음 전하는 거는요, 목사들이나 임원분들만 하는 건 아닙니다. Cái việc truyền giao tin lành này không phải là chỉ có các mục sư hay là những người trong ban phục vụ ạ, 같이 하는 거예요. mà là truyền giao cùng nhau ạ. 에스더가 왕에게 나아가기 전에 모르드게에게 간곡하게 부탁을 합니다. Trước khi mà Ê-xê-tê đến với vua và khẩn xin vua tha cho giải cứu dân Do Thái ấy, thì Ê-xê-tê đã nói lại với Mạc-đô-chê như thế này ạ, nhờ Mạc-đô-chê như thế này ạ. 유대인들을 모아주시고 그 유대인들이 3일 동안 밤낮으로 물도 마시지 말고 음식도 먹지 말고 기도를 해주세요. Là hãy tập hợp, xin Mạc-đô-chê hãy tập hợp tất cả những người Do Thái ở đấy lại với nhau và kiêng ăn trong vòng 3 ngày để mà cầu nguyện ạ. 기도 부탁한 거예요. Tức là Ê-xê-tê đã nhờ cầu nguyện đấy ạ. 전도는 같이 하는 겁니다. Truyền giảng là truyền giảng, cùng nhau truyền giảng. 우리가 협력해서 하는 거예요. Đó là chúng ta hiệp lực lại và cùng truyền giảng ạ. 그래서 우리는요, 정말 thế nên- 주님 오실 날이 얼마 남지 않은 이때에 같이 협력해서 복음을 전해야 됩니다. Thế vào cái thời điểm mà Chúa đến lại đang rất gần như thế này thì chúng ta cần phải hiệp lực lại cùng với nhau mà truyền giảng ạ. 마지막으로 디모데 후서 4장을 찾겠습니다. Cuối cùng chúng ta mở sách Ti-mô-thê 2 đoạn 4 ạ. 일절로 2절. Đoạn 4 câu 1 câu 2 ạ. 디모데후서 4장 먼저 1절입니다. Sách Ti-mô-thê 2 đoạn 4 câu 1 trước ạ. 하나님 앞과 산자와 죽은 자를 심판하실 그리스도 예수 앞에서 그의 나타나실 것과 그의 나라를 두고 엄히 명하노니 Trước mặt Đức Chúa Trời và Đấng Christ Giêsu là Đấng sẽ phán xét người sống và kẻ chết, và vì sự hiện đến của Ngài và vương quốc Ngài ta khuyến cáo con. 이 명령은요, 엄한 명령입니다. Cái mệnh lệnh này là một cái mệnh lệnh nghiêm ạ, 하나님 앞에서 우리가 듣고 받아야 될 엄한 명령이에요. là một cái mệnh lệnh uy nghiêm ạ mà chúng ta cần phải nhận lấy và thực hiện trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 그리고 우리의 모든 삶을 심판하실 그 예수님 앞에서 전해지는 엄한 명령이에요. Và đây cũng là một cái mệnh lệnh uy nghiêm đã được truyền từ Đấng sẽ phán xét người sống và kẻ chết ạ. 2절 Trong câu 2 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 너는 hãy 말씀을 truyền giao lời 전파하라. Chúa, 때를 kiên trì 얻든지 dù trong 못 thuật cảnh 얻든지 hay nghịch 항상 cảnh. Hãy 힘쓰라. 됐습니다. 말씀을 전파하라. 때를 얻든지 못 얻든지 항상 힘쓰라. Hãy truyền giảng lời Chúa, hãy kiên trì dù trong thuận cảnh hay nghịch cảnh ạ. 때를 얻든지 못 얻든지 두 글자로 줄이면 어떻게 될까요? Dù trong thuận cảnh hay nghịch cảnh, tóm tắt lại thành 2 chữ thì nó là chữ gì ạ? 네, 항상 맞습니다. Luôn luôn ạ. 더 구체적으로 지금, 오늘입니다. Cụ thể nữa đó là chính là bây giờ, hôm nay ạ. 오늘 그리고 이번 주에 그 전도의 첫 걸음을 한번 같이 떼어보시겠어요?
Chúng ta có thể trong ngày hôm nay và tuần này bước thêm một cái bước trong việc truyền giảng không ạ? 영혼을 위해 기도를 시작해 보고요. Bắt đầu cầu nguyện cho những linh hồn này, 내가 전달하는 영혼에게 한번 연락도 rồi 해보고요. liên lạc với những cái linh hồn mà mình muốn truyền giảng. 그래서 이제 정말 이 예수님 오실 때가 얼마 남지 않았습니다. Thực sự là cái thời điểm mà Đức Chúa Giêsu sẽ đến lại không còn bao lâu nữa ạ. 우리가 더 이상 후회하지 않도록요. 좀 더 힘써야 되겠습니다. Để cho chúng ta không hối hận nữa thì chúng ta cần phải gắng sức hơn nữa trong việc truyền giảng ạ. 전도는 하나님의 뜻입니다. Truyền giảng là ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 기도하고 Chúng ta 마치겠습니다. cùng cầu nguyện ạ. 하나님 아버지 감사합니다. Đức Chúa Trời, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa. 이 귀한 복음을 저에게 전해 주셔서 듣고 믿을 수 있도록 도와주심도 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã truyền giao tin lành quý báu này của Chúa đến với chúng con và giúp đỡ để chúng con có thể được nghe và tin vào tin lành này. 이 귀한 복음을 알지 못하는 불쌍한 영혼들이 너무나 많습니다. Chúa ơi, còn rất nhiều những linh hồn đáng thương vẫn chưa biết đến tin lành quý giá này. 하나님을 의지함으로 담대하게 전도할 수 있도록 더욱 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con hơn nữa để chúng con có thể dựa dẫm vào Đức Chúa Trời mà dạn dĩ truyền giao tin lành này hơn nữa. 베트남 지역의 전도의 문을 더욱 열어주시옵고 영혼들의 마음의 문도 더욱 열어주시옵소서. Chúa nguyện xin Chúa Ngài mở cánh cửa truyền giảng ở Việt Nam này hơn nữa và cũng mở tấm lòng của những người mà chúng con muốn truyền giảng hơn nữa. 저를 구원해 주신 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Đức Chúa Giêsu là đấng đã cứu rỗi chúng con và là đấng đáng để chúng con dâng lời cảm tạ. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. Amen.